Xin chào mọi người đã quay trở lại với Jason TV. Đây là một tập với hành trình đầy đủ xuyên suốt 5 ngày 4 đêm của mình tại Bắc Kinh, Trung Quốc. Chi tiết về cách thức di chuyển, các địa điểm ăn uống cũng như cách thức mua vé ở các địa điểm tham quan tại đây cũng sẽ được đề cập hết trong tập này luôn nha. Nếu bạn có bỏ lỡ bất kỳ tập nào trong hành trình Bắc Kinh trước đó của mình thì cũng đừng lo lắng. Tập này sẽ là một tập tổng hợp đầy đủ chi tiết tất tần tật các bí kíp và mẹo để du lịch hiệu quả ở Bắc Kinh nha. Giờ thì cùng đi thôi nào. Sáng sớm ngày cuối ở Tô Châu, mình dậy thiệt sớm để ra ga xe lửa Bắc Tô Châu đi đến Bắc Kinh. Tàu cao tốc tương đương 300 km/h nhưng phải ngồi tận xấp xỉ 5 tiếng đồng hồ trên tàu mới tới nơi đó nha. Chào mọi người, bây giờ là 6 giờ 50 sáng. Mình dậy để đi ra ngoài trạm Tô Châu Bắc và đi cao tốc đến Bắc Kinh. Ok, bây giờ mình check phòng lại lần cuối xem còn cái gì nữa không. Không còn gì nữa cả. Mình sẽ đi ra ngoài tàu điện, chuyển 2 lai tàu và sau đó đến trạm Tô Châu Bắc. Ok mọi người, bây giờ đã từ bên trạm metro đi bộ cũng khoảng 100 m á, đi ra ngoài cái cổng của tàu cao tốc, trạm tàu cao tốc Bắc Kinh, Tô Châu Bắc để đi Bắc Kinh. 8 giờ 31 phút, G112 ở cổng 1A ha. Ở 1A là bên kia. Nên bây giờ chưa tới giờ. Mình sẽ kiếm ghế ngồi. Đây mình mới mua mấy chai nước và cái bánh để một lát lên tàu. Tại vì ngồi tàu tới khoảng 5 tiếng rồi. Mình mua để mang lên tàu luôn. Hồi nãy trong lúc ra trạm tàu thì có mua thử 3 cái bánh bao, 3 nhân khác nhau mà đều là nhân mặn hết nha. Cái đầu tiên giống như là có gạo và một chút gia vị bên trong, nói chung là cũng vị mặn. Mình nghĩ là mình ăn cỡ 2 cái là no rồi. 3 cái 3 vị khác nhau. Mình mua, mình tưởng cái này là thịt bò bằm nhưng mà nó là đậu đỏ nha. Cái đây là nấm chay hoàn toàn luôn. Cái này là gạo và có một chút hương vị bên trong. Tuyến đường sắt này có độ dài là 1.318 km. Trung Quốc đã khởi công xây dựng từ năm 2008 đến năm 2011 thì chính thức mở cửa thương mại. Tức là họ chỉ mất khoảng 3 năm để làm hơn 1.300 km đường sắt cao tốc. Tốc độ của tàu này đôi khi sẽ đạt đến 350 km/h. Có một số tàu thì mất khoảng hơn 4 tiếng để kết thúc hành trình. Nhưng với chuyến tàu mình đi thì mất hơn 5 tiếng để đi từ Tô Châu tới Bắc Kinh. Tuyến đường sắt cao tốc Bắc Kinh Thượng Hải cũng là một trong những tuyến đường bận rộn nhất ở Trung Quốc, vận chuyển hơn 100 triệu hành khách mỗi năm. Trên tàu thì được gắn hơn 2.500 cảm biến, trong khi những mẫu cũ thì chỉ có khoảng 2.000 cảm biến thôi. Hệ thống cảm biến này làm nhiệm vụ thu thập hàng nghìn những cái chỉ số khác nhau trên toa tàu. Cái này sao nó lạc nhách mọi người. Nó không có đậm đà giống như ở nhà mình hay thấy. Nó rất lạc luôn. Những cái vé như là vé tàu cao tốc này nè, hay là vé vào cố cung á, thì mình sẽ đặt ở đây, ở trên website chiếu.com cho nó chắc ăn. Chấp nhận phần tiền mắc hơn xíu để chắc chắn mình có vé. Tại vì những cái chặng này hoặc là những cái địa điểm đó là những cái mình xem là quan trọng trong lịch trình của mình, cho nên là chắc chắn phải có thì mình sẽ lên website đó mình đặt. Còn lại thì bạn có thể đặt trip.com hoặc là Klook hoặc là KK đây. Bây giờ đã tới được nhà ga Nam Bắc Kinh rồi, mình lại trung chuyển bằng tàu điện ngầm metro để đi tới khách sạn nha. Chỗ của mình nằm ở một nơi giao nhau giữa 2 lái tàu khá là yên tĩnh luôn đó mọi người. Đi bộ về phòng khách sạn đây, đường phố Bắc Kinh nha. Ở ngoài cũng hình như cũng 19-20 độ gì đó. Không biết giờ có giảm tăng gì chưa. Ở cái chữ nhỏ xíu, cái giờ tiếng Anh nhỏ xíu luôn. Chiên liễm phú luôn. Chắc đúng rồi đó. Là tòa nhà này hả? Mọi người ơi, mình đã nhận phòng nha. 8203. Ở đây họ đều để số 8 trước tên phòng á, 8 là bác á. Bước vô phòng. Vừa vô phòng cái là cái toilet. Thì mình bật đèn lên. Mở đèn lên là cái quạt cũng mở theo luôn. Tắm một bên, toilet một bên, rồi rửa mặt ở ngoài. Bồn rửa mặt đây. Khăn, 2 cái ly, máy sấy,
Hay cái khăn ở bên dưới nữa, khăn tắm nè. Đây là một cái kiến. Bên cái bàn có một chậu cây gì không biết. Đây là khách sạn, tên khách sạn của mình nè mọi người. Khách sạn ở trong cái tòa nhà hơi cũ một xíu, phòng hơi nhỏ hơn so với Thượng Hải và Tô Châu mình ở rất nhiều. Đây là cái bộ sưởi bằng nước nóng. Mình nghĩ vậy nha, tại vì ở Sài Gòn không có cái này cho nên không biết, nhưng mà mình nghĩ là vậy đó, sưởi bằng nước nóng. Mơ tung cửa sớm đón ánh mặt trời. Ở đây nhìn thẳng ra cái chỗ cửa mình đi vào nè. Cái khu này rất cũ mọi người, nhưng mà được cái là sát bên trạm tàu điện. Đây là hành lang của cái khách sạn mình ở nè mọi người. Cái phong cách của nó cũng kiểu cổ Trung Hoa ha. Sau khi check in phòng xong thì mình nhanh chóng đi ra ngoài thiên đàng nè. Đây là một nơi để các vua ngày xưa ở Trung Hoa tế trời cầu cho mùa màng bội thu. Đó, như mọi người thấy ở đây nha, mình tìm chữ thiên thẳng thì nó sẽ ra được ngay chỗ vị trí mình đứng. Đi lại số 7, chuyển qua là số 8, rồi sau đó đi bộ một chút xíu. Đây, như mọi người thấy thì cả bản đồ của Bắc Kinh và bản đồ tàu điện của Bắc Kinh đều quy hoạch rất là đẹp và rất là ngăn nắp, vuông vức, cho nên là rất là dễ đi và dễ xem ha. Mình đang ở tại trạm Cải Sử Khô. Đây, thì mình sẽ cần phải đi tới trạm Thiên Chậu. Thì mình sẽ đi lai số 7 tới đây, rồi sau đó lại tiếp tục đi thêm một trạm nữa. Và xuống ở trạm nào cũng như là ra cửa số mấy thì bạn có thể kết hợp cùng với app Metroman để xem nha. Rất là dễ xem, hoàn toàn là bằng tiếng Anh luôn. Còn không biết đi cứ nhìn vào cái trạm tiếp theo của mình tới là tới đâu. Mình đang ở Hải Sử Khẩu, mình sẽ đi qua hướng về Hồ Phan Châu rồi mới tới Chu Sử Khẩu. Và mình sẽ xuống đó mình transfer qua line số 8. Qua số 8 lại tiếp tục đi lại trạm nữa là sẽ tới. Wow, cuối cùng cũng thấy được lá vàng rồi. Đây mọi người, tới trạm Thiên Treo Khẩu thì sẽ ra cửa C nha mọi người. Đây là cái cửa C. Wow. Ok, bây giờ mình đang tiến vô nha. Cổng vào tất cả đều có tiếng Anh nha mọi người, cứ yên tâm. Entrance kìa, không, chiên khổ. Rồi vé thì mình cũng đã mua ở trên trip.com rồi. Thì bây giờ mình ra mình show cái vé để mình vào cổng thôi. Ok, đã vào cửa. Tuyệt vời. Nhưng mà mình thấy trên bản đồ đi bộ dài lắm, tại vì cái thiên đàng đó nó rất to mọi người à. Wow, mọi người mặc cổ phục nè, từ Hy Thái Hậu rồi đó. Lại tiếp tục vô cổng. Và còn một đoạn tôi thấy được còn một đoạn dài mà chưa tới luôn. Sau khi đi bộ chắc cũng 20 phút nửa tiếng gì đó thì cuối cùng cũng đã được đi tới cái cổng vào. Cái này trên trip.com tiếng Anh nó ghi là Hall of Prayer for Good Harvest, tức là một nơi để cầu nguyện cho mùa màng bội thu. Ôi, khách đoàn người ta vô rất nhiều luôn. Quá là đông luôn. Người không này nha. Đây họ bán kem nữa nè. Ôi, người không là người. Quá là người luôn.
Ở đây thì lúc nào cũng đông nghẹt người như vậy đó các bạn. Vì cùng với Tử Cấm Thành thì Thiên Đàng là một địa điểm nổi tiếng ở trung tâm Bắc Kinh. Thiên Đàng có nghĩa là đàn tế trời, là một quần thể các tòa điện thờ ở nội thành phía đông nam của Bắc Kinh. Đây là một công trình lớn có giá trị văn hóa cao, được UNESCO xếp vào di sản văn hóa thế giới. Việc xây dựng quần thể Thiên Đàng bắt đầu từ năm 1420, thời Minh Thành Tổ Vĩnh Lạc Đế. Đàn tế trời ở Bắc Kinh có quy mô rộng tới 2,73 km vuông. Đây là quần thể kiến trúc hoành tráng tại Trung Quốc và còn giữ được nét cổ kính khi xưa. Trải qua nhiều thăng trầm, Thiên Đàng Bắc Kinh vẫn còn giữ nguyên vẹn nét kiến trúc xưa, giữ gìn văn hóa của dân tộc. Là trung tâm cúng bái hoàng gia, nơi đây từng là chốn các hoàng đế thời nhà Minh và Thanh thực hiện nghi lễ tế Hạo Thiên Thượng Đế, nghi lễ quan trọng nhất trong năm. Ôi trời ơi, người không là người. Như mọi người thấy đó, thì do bốn bề đều là người hết, nên ngoài việc tìm một góc chụp thiệt là đẹp đã khó rồi, mà bây giờ tìm lối để mình đi bộ thôi cũng không phải là dễ dàng luôn nha. Ta nói chen tới chen lui mệt muốn xỉu luôn. Quá mệt rồi. Đã quá mệt. Trời ơi. Tại sao Bắc Kinh đông như vậy trời ơi? Thiên Đàng xây dựng vào năm 1420 dưới triều Minh Thành Tổ, là trung tâm cúng bái hoàng gia, nơi các hoàng đế nhà Minh và Thanh thực hiện lễ tế Hạo Thiên Thượng Đế, vị thần trời, mang phong cách đạo giáo. Thiên Đàng không chỉ là biểu tượng có giá trị về văn hóa, mà còn là kiệt tác về kiến trúc. Đây là đàn tế lớn nhất ở Bắc Kinh. Bên cạnh đó còn có Nhật Đàn nằm ở phía đông, Địa Đàn ở phía bắc và Nguyệt Đàn ở phía tây. Trên đó nãy trên xem đọc mà không vào trong được hả? Không vào được, nó chặn ở anh chỉ đứng ở kia, xong rồi anh chụp cái lư hương với là với cái ban thờ kiểu. Trong văn hóa Trung Hoa cổ đại, hoàng đế được coi là thiên tử, con của trời, đại diện trời cai trị thiên hạ. Lễ tế trời là nghi lễ vô cùng quan trọng, và khu đền này được xây dựng để thực hiện các nghi lễ cầu cho quốc thái dân an, mưa thuận gió hòa. Trời được thần thánh hóa thành Hạo Thiên Thượng Đế, với thần vị của Ngài được đặt trang trọng trong Kỳ Niên Điện mà mình vừa mới quay cho mọi người cùng xem đó. Mỗi dịp đông chí, hoàng đế cùng đoàn tùy tùng di chuyển qua kinh thành, đóng trại tại Thiên Đàng trong trang phục đặc biệt và ăn chay tịnh. Hoàng đế đích thân thực hiện các lễ tế trời, cầu cho mùa màng bội thu. Nghi lễ phải hoàn hảo tuyệt đối, bởi một sai sót nhỏ cũng bị coi là điểm xấu cho quốc gia trong năm tới. Bây giờ mình dạo qua phố Tiền Môn một chút và đi ăn tối nha, để xem tối nay mình sẽ ăn gì nè.
Ok, bây giờ đang lên xe bus từ Quân Thiên Đàng đi qua bên chỗ ăn mì. Đi bằng xe bus 141. Đây là chiếc xe buýt 2 tầng. Lê. Đây là phố đi bộ Tiền Môn. Vâng, đây Và dĩ nhiên rồi, quán được review cao thì sẽ rất là nhiều người tới ăn và xếp hàng cũng rất dài. Tụi mình khá là gấp, cần phải ăn nhanh để mà đi qua chỗ xem hí kịch nữa, cho nên là chọn một quán gần đây để ăn luôn. Đây là đậu hũ thối, uy tín hơn cái hôm qua. Đậu hũ thối, hơi thối thôi, không thối lắm. 20 tệ, phải lên luôn rồi. Nhìn đậm quá thật. Ồ. Không lên một quả chứ không phải là nước. Em ghé trái lê ra coi nó ấy không. Nguyên một trái lê hầm. Nó đã ăn đấy. Anh nghĩ là một tay mì. Bằng cơm nữa không? Ba bát mì em nghĩ là mì anh có thể ăn được. Mì tương đen, hai cái này mì bò. Hai sợi mì khác nhau. Đây là sợi mì, đây là lợn, đây là heo, đây là bò. Cái này là gì? Canh trứng. Canh trứng, cái xúc xích, mì tương đen đang được trộn lên. Cái mì tương đen vừa phải, không quá đậm đà. Cái mì bò, anh tầm hết thì anh bò ngon nè, anh luôn cả hai cái. chút đậm đà. Nguyên cục này là bò kho lên. Ok. Hai trứng thế nào? Phố đi bộ Tiền Môn nằm ở trung tâm Bắc Kinh, là con phố cổ lớn với lịch sử hơn 600 năm. Nổi tiếng với kiến trúc truyền thống và các cửa hàng lâu đời, đây là nơi lý tưởng để khám phá văn hóa, thưởng thức ẩm thực Bắc Kinh và mua sắm các sản phẩm thủ công. Để đi được đến đây thì cũng rất là dễ dàng. Bạn hoàn toàn có thể đi bằng tàu điện ngầm tuyến số 2 hoặc là tuyến số 3 đến ga Triển Mĩnh, Tiền Môn, ra cổng B hoặc là C. Bạn cũng có thể xem trên bản đồ Baidu để xem các tuyến xe bus như là 8, 9, 20, 59 đều dừng ở cái con phố này. Phố thì mở cửa cả ngày, nhưng mà các cửa hàng và nhà hàng thì hoạt động thường là từ 10 giờ sáng đến 10 giờ tối, nên bạn chú ý thời gian thích hợp để ghé qua con phố này nha. Bây giờ mình dạo sơ cái con phố này một chút xíu nè, sau đó mình sẽ đi thẳng đến chỗ xem hí kịch. Một bữa tối trống vánh, gấp rút vội vã để còn kịp chạy qua chỗ xem hí kịch nữa chứ. Tiết mục hí kịch hay còn gọi là kinh kịch được dàn dựng công phu và sân khấu cũng như trang phục rất là lộng lẫy luôn nha. Bọn mình đi một mạch tới chỗ xem hí kịch nằm ở bên trong một cái khách sạn khá là lớn. Có trễ một chút xíu nhưng do có đặt trước nên được xếp vào một bàn cũng hơi đặc biệt, được thiết đãi trà nóng và bánh kẹo ta nói ê hề, vừa ăn vừa xem hí kịch. Nếu như là bạn sợ không hiểu á thì ở đây người ta rất là tâm lý, chuẩn bị sẵn hai cái bảng đèn LED hai bên, có hiển thị đầy đủ subtitle, phụ đề bằng tiếng Anh cho khách du lịch nha. Bây giờ thì chắc mình dành cho mọi người khoảng 2 phút để cùng xem hí kịch với mình nha. 下得山来，一步步居国家，吃力放下。为王我一计，本堂地大道。 Đây
两为国我我对。我打你吗？ Hí kịch Trung Quốc và hát bội Việt Nam có mối liên quan mật thiết do sự giao thoa văn hóa giữa Trung Quốc và Việt Nam qua hàng thế kỷ. Cả hai loại hình này đều là nghệ thuật sân khấu cổ truyền mang tính biểu tượng của văn hóa mỗi nước nhưng lại có nhiều điểm tương đồng. Thứ nhất, về nguồn gốc ảnh hưởng, hí kịch Trung Quốc và đặc biệt là kinh kịch đã lan tỏa đến các nước lân cận qua giao lưu văn hóa và thương mại. Hát bội Việt Nam xuất hiện từ thời Trần, chịu ảnh hưởng từ sân khấu Trung Quốc trong cách kể chuyện và trình diễn. Về cách trình diễn, cả hai đều nhấn mạnh vào diễn xuất cường điệu với động tác và hình thể và biểu cảm được phóng đại nhằm thể hiện cảm xúc nhân vật. Hát và múa được kết hợp cùng với âm nhạc cổ truyền làm nền. Về trang phục và hóa trang, nghệ sĩ đều mang trang phục sặc sỡ, sử dụng hóa trang khuôn mặt, mặt nạ hoặc là vẽ lên mặt để phân biệt các nhân vật như là trung, gian hoặc là anh hùng. Về cốt truyện thì các câu chuyện thì thường được lấy cảm hứng từ lịch sử, truyền thuyết hoặc là các bài học đạo đức, nhấn mạnh lòng trung thành, hiếu nghĩa và dũng cảm. Về sự khác biệt thì hí kịch Trung Quốc có biểu tượng phức tạp trong động tác và điệu bộ, trong khi hát bội Việt Nam tập trung hơn vào sự kết hợp về lời hát và đối thoại. Ngôn ngữ và nội dung trong hát bội văn hóa Việt với ngôn ngữ và nội dung gần gũi với người Việt hơn, dù chịu ảnh hưởng từ cốt truyện của Trung Hoa. Ý nghĩa kết nối thì cả hí kịch và hát bội không chỉ là loại hình nghệ thuật giải trí mà còn là cầu nối văn hóa, phản ánh sự tương đồng và đặc sắc riêng trong cách của mỗi dân tộc tiếp nhận và chuyển hóa văn hóa nước ngoài. Một cái 168 tệ hay 138 tệ, còn cả một bàn trà như thế này nữa. Bây giờ có Các bộ rốt để ăn no xong rồi về ấy. tiếp đi, ăn nhãn cho thằng coi. Nè, xứng đáng đúng không? Xứng đáng, Tới đồ nơi ăn rồi. được. Thôi anh chạy một mình đi để em tự tử. Rất là hấp dẫn luôn. Xuất sắc. Hấp dẫn mà gọi là mình muốn hấp hồn luôn. Về trang phục thì cả hí kịch và hát bội đều sử dụng trang phục và hóa trang để nhấn mạnh vai trò, tính cách của từng nhân vật và tạo hiệu ứng sân khấu mạnh mẽ. Điểm khác biệt thì hát bội sẽ đơn giản hơn về kiểu dáng nhưng mang đậm nét dân gian Việt Nam. Trang phục hí kịch thì cầu kỳ hơn, đặc biệt ở chi tiết thêu và sự phong phú của các loại mũ mão. Cả hai loại hình này đều cho thấy sự tinh tế trong việc kết hợp nghệ thuật sân khấu và văn hóa dân tộc, khiến cho khán giả không chỉ bị cuốn hút bởi diễn xuất mà còn bởi trang phục đầy ấn tượng của diễn viên. Sáng hôm sau mình cùng đi ra Tử Cấm Thành, hay còn gọi là Cố Cung. Chi tiết cách mua vé cũng gian nan lắm đó. Cấm Thành tức là không phải ai cũng được phép vào đâu. Ai mà lỡ xuyên không đi tới đây rồi, lang thang vào đây chắc chắn là không còn đường về luôn. Tử Cấm Thành rộng khoảng 72 hecta, lớn hơn cả 100 sân bóng đá cộng lại. Đây không chỉ là cung điện mà còn là một thành phố thu nhỏ, nơi những chuyện huyền bí và quyền lực
từng diễn ra suốt 500 năm. Chào mọi người, mình sẽ đi ra ngoài cố cung. Ôi, vẫn lạnh nha. Đã đợi thật là trễ để đi rồi mà vẫn lạnh. 13 độ. 13 độ. Một xíu nữa sẽ lên khoảng 14-15 độ. Hồi sáng sớm thì có 8-9 độ mà. Không dám bước ra khỏi nhà. Đây mình đã bước ra khỏi trạm tàu điện SXB ở trạm Tây An Môn Tây. Ôi, con hàng dài mình phải xếp hàng ở đây. Những cái trạm tàu điện ở đây á, họ làm an ninh rất kỹ mọi người. Từ cái trạm trước đó một trạm và sau tới đây một trạm, tất cả đều thắt chặt an ninh. Ôi, sau 1 tiếng đồng hồ xếp hàng để đi vô, bây giờ tôi cũng đã được đi vô bên trong, chưa phải bên trong nữa, ở ngoài cái bên đây vỉa hè. Họ siết chặt, rất chặt an ninh ở cái khu Thiên An Môn luôn nha. Đây khách du lịch rất nhiều. Lúc nãy sau khi khoảng 1 tiếng rưỡi, mình nghĩ chắc phải hơn 1 tiếng rưỡi xếp hàng vào trong cổng an ninh. Mình đưa cho họ cái passport, họ hỏi mình đi mấy người. Thì hôm nay tại vì lịch trình của mình với bạn của mình khác nhau, mọi người đi Di Hòa Viên trước buổi sáng, rồi ở Thiên An Môn và cuối cùng mọi người đi buổi chiều. Nhưng mà tại vì vé mình đã mua rồi, mình đi cuối cùng buổi sáng và Di Hòa Viên mình sẽ đi buổi chiều. Vào trong cái cửa an ninh này, họ kiểm tra còn hơn sân bay luôn mọi người. Họ bắt mình mở túi ra, trong bên túi có một chai nước. Họ bắt mình phải mở ra, họ ngửi trong chai nước đó coi nó có phải đúng là nước hay không. Xong rồi từng chai nước hoa nhỏ này nè, họ phải mở ra họ ngửi luôn. Và cái chai nước rửa tay, và họ chỉ xác nhận nó đúng là nước rửa tay. Họ check từng cái một, cục pin, cái camera này, tất cả mọi thứ họ check hết tất cả. Ok rồi, họ cho mình đi. Và nói chung là ngoại trừ cái việc xếp hàng lâu thì an ninh thì mình chuẩn bị đủ giấy tờ này kia thì nói chung cũng không vấn đề gì nha. Và vé để vào Tử Cấm Thành thì mình cũng đặt trên Trip.com, hoặc là các bạn có thể đặt trên Klook hoặc là KKday. Các bạn nhớ tranh thủ đặt thật sớm nha, bởi vì vé hết rất là nhanh đó. Cái này chỉ là mới bên ngoài, vòng ngoài của quảng trường Thiên An Môn thôi, còn phải đi vào trong và đi một đoạn xa nữa thì mới tới cố cung. Nhưng đoàn khách du lịch rất nhiều, hễ mà cầm cờ là sẽ có đoàn khách du lịch. Không, có rất là nhiều an ninh đứng ở dọc đường. Ôi trời ơi, biển người luôn, ở đâu cũng đông hết. Nhìn từ bên ngoài, Tử Cấm Thành đúng là siêu hoành tráng. Nhưng bạn có biết là nó được xây dựng chỉ trong 14 năm không? Khởi công từ năm 1406 và hoàn thành vào năm 1420 dưới thời Minh Thành Tổ Chu Đệ. Có một điều thú vị nữa là tất cả các gỗ và đá quý để xây dựng đều được vận chuyển từ những nơi xa xôi, như là gỗ thì từ Phúc Kiến và đá thì từ Sơn Tây. Bạn có để ý không? Tại sao mái ngói lại luôn là màu vàng? Bởi vì màu vàng là tượng trưng cho hoàng gia, nên bạn sẽ thấy là màu này sẽ phủ khắp nơi luôn. Trong tiếng Hán thì màu vàng đọc là Hoảng Sư, còn hoàng gia thì là Hoảng Cha, nên hai từ này đồng âm với nhau. Chính vì vậy mà màu vàng là màu sắc không thể thiếu trong cả hoàng cung rộng lớn này. Tử Cấm Thành gần 600 năm tuổi, chưa từng ngập lụt nhờ hệ thống cống thoát nước cổ nơi đây. Tại quảng trường Điện Thái Hòa, hơn 1.140 đầu tượng rồng được chạm khắc tinh xảo, vừa trang trí vừa dẫn nước. Khi mưa thì nước phun từ đầu rồng, tạo cảnh vạn long phun nước, rồi chảy vào sông Kim Thủy bên trong cung điện. Ngoài ra, ít nhất 3 tuyến đường thủy bên ngoài hỗ trợ cho việc chống ngập hiệu quả, minh chứng cho tài năng quy hoạch của người xưa.
Cái khu vực này là mọi người sẽ thấy nhiều nhất, bởi vì đa số mọi người sẽ đứng đây chụp hình và check in. Cũng chính là cái khu vực mà xếp hàng để vào soát vé nè mọi người. Lúc nào cũng đông hết, bởi vì mình cảm giác như toàn bộ người Trung Quốc khi mà tới Bắc Kinh họ đều muốn ghé qua chỗ này một lần, và cả khách quốc tế cũng vậy nữa, cho nên là lúc nào cũng đông hết. Cuối cùng chúng đã được vào rồi, chỉ cần scan bắt con một cái là tự nha. Ok, bây giờ chính thức đi vào được trong cố cung. Cổng này là cổng Ngọ Môn. Đây là cổng Ngọ Môn. Khi vào thì mọi người vào cổng Ngọ Môn, và ra thì ra ở Thần Vũ Môn nha. Ngọ Môn, phiên âm của nó là Wu Mĩnh. Wu Mĩnh, và sẽ ghi trên màn hình Ngọ Môn. Và bây giờ đang tiến vào phố cung nè mọi người. Những cái cảnh mà trước giờ mình chỉ xem ở trong phim thôi, bây giờ cuối cùng cũng đã tận mắt được nhìn thấy rồi. Rồi, bây giờ là phần thú vị nhất đây, có một chút liên quan đến Việt Nam của chúng ta. Tử Cấm Thành ở tận Bắc Kinh mà có liên quan gì tới Việt Nam chứ? Bạn nghe không lầm đâu nha. Bạn đã nghe đến một vị tên là Nguyễn An bao giờ chưa? Ông chính là một kiến trúc sư tài ba, và vẫn còn rất nhiều tranh cãi về việc liệu Nguyễn An có liên quan gì đến việc thiết kế và xây dựng Tử Cấm Thành hay không. Theo một số ghi chép mình sưu tầm lại và tổng hợp từ các nguồn, thì rất nhiều ý kiến tranh luận về việc này. Mình xin phép trích một vài thông tin liên quan, nếu có sai sót gì thì mọi người bình luận góp ý cho mình nha. Nguyễn An sinh năm 1381 tại Hà Đông. Nguyễn An bị bắt sang Trung Quốc làm tù binh khi quân Minh xâm lược Đại Việt. Ông là một người có tài năng trong việc thiết kế và xây dựng các công trình kiến trúc ở Đại Việt. Nhưng thay vì bị quên lãng thì ông lại ghi danh lịch sử khi góp công vào công trình vĩ đại này. Trên trang báo Lao động thì có viết như thế này: ông được vua Minh Thành Tổ trị vì 1402-1424, xem trọng về tài năng, cho tham gia đảm nhận thiết kế, kiêm giám sát trong xây dựng thành Bắc Kinh và toàn bộ Tử Cấm Thành Bắc Kinh. Viết trên trang mạng trí thức Oversea, Vương Triều Quần, trường lịch sử Đại học Vũ Hán cho biết, khi còn ở Việt Nam thì Nguyễn An nổi tiếng là thần đồng và là thiên tài kiến trúc, là một vị quan có tài dưới thời nhà Trần. Tại Trung Quốc, ông được biết đến trong lịch sử Trung Quốc với cái tên A Lưu. Theo sử sách nhà Minh, ông có nhiều đóng góp quan trọng trong việc xây dựng, tu sửa kinh thành Bắc Kinh và công cuộc trị thủy đương thời. Minh sử có viết: Nguyễn An phụng mệnh thành tổ xây dựng thành trì, cung điện và phủ thự trăm ty ở Bắc Kinh. Cùng tham gia công trình này với ông còn có 3 kiến trúc sư tài hoa người Trung Hoa khác nữa. Những cống hiến của ông không chỉ để lại dấu ấn trong kiến trúc mà còn thể hiện tinh thần sáng tạo và tài năng kiệt xuất của người Việt. Ngày nay, khi nhắc đến Tử Cấm Thành, đừng quên rằng phía sau công trình vĩ đại này là một bàn tay, trí óc của người Việt Nam, Nguyễn An, một câu chuyện để chúng ta thêm phần tự hào về lịch sử dân tộc mình. Dù nguồn gốc của Nguyễn An thực sự là người Việt không được công khai trong nhiều thế kỷ, song tài năng của ông được công nhận và được vua Minh đặc biệt coi trọng, ghi danh trong nhiều sử sách. Tuy nhiên thì vẫn còn nhiều ý kiến trái chiều tranh cãi về việc này. Là thời gian Nguyễn An bị bắt sang Trung Quốc không khớp với thời gian khởi công xây dựng, vì một công trình lớn cần có thời gian lên kế hoạch dài hơn trước đó nữa, nên có thể ông chỉ góp công vào việc trùng tu hoặc mở rộng thêm sau này thôi. Đây cũng là một ý kiến trái chiều nhưng cũng có phần hợp lý. Còn ý kiến của bạn thì sao? Hãy cùng bình luận bên dưới video để cho mọi người cùng biết thêm nha. Sẽ cố gắng khám phá nhiều nhất có thể nha. Bây giờ đang là khoảng 12 giờ. Đúng ngọ luôn rồi đó. Đúng ngọ và đi vào Ngọ Môn. Trời ơi, ngồi kìa mọi người. Người chi chít là ngồi. Chắc chắn là do máy lên chụp là chỗ nào cũng sẽ dính ngồi hết. Ở đây
còn đông hơn cái thiên đàng ngày hôm qua đi nữa. Tại vì nó quá nổi tiếng rồi. Ai đi tới Bắc Kinh cũng phải cố gắng đi vào trong đây hết trơn á, cho nên là nó rất đông. Những cái viên đá này không biết có phải là từ xưa không ta, hay là người ta đã cải tạo lại. Mình thấy là bên dưới vẫn còn một lớp đá ở dưới. Ôi, người không là người. Mình mới vừa phát hiện ra sáng giờ chưa ăn gì hết, lo xếp hàng quá chưa kịp ăn gì luôn. Mọi người nếu mà ai mà có ý định đi trễ kiểu như mình á, nên bỏ một cái bánh mì vô trong túi, vừa xếp hàng vừa ăn xong uống nước, tới nơi là no. Bây giờ mình chưa ăn gì hết, chắc ở trong đây sẽ cũng có, ở phía dưới kia sẽ có nhà hàng, tại vì mình thấy là có stress có một bên stress là có một nhà hàng ở đâu đó gần bên đó. Ok, bây giờ mình sẽ lên nha, đi qua bên này cho vắng. Ở gần phía khu vực trai cung á, thì sẽ có một nhà hàng kiểu tự mình lấy món và tự mình phục vụ, kiểu như vậy nè mọi người. Món gà thì mình nhìn chung là ăn cũng khá là vừa miệng, giá cả hợp lý. Hình như không có được vô luôn, không biết ở trong có cái gì. Thái Hòa Điện, đọc một chữ Thái nè, Thái Hửa Chanh, Thái Hòa Điện. Không xem được luôn, chặn hết trơn rồi. Đúng rồi, cái này là điện của vua nè, thiết triều ở trên đây nè mọi người. Đó, các quan đại thần sẽ bước vô, giống như trong phim vậy, bước vô hai bên, đứng hai bên, vua sẽ ngự ở giữa. Và bên trong bạn sẽ thấy Tử Cấm Thành được chia thành ngoại triều và nội đình. Ngoại triều là nơi tổ chức các nghi lễ quan trọng, còn nội đình là khu nhà riêng của hoàng đế và hoàng tộc. Căn phòng nổi tiếng nhất là Điện Thái Hòa, nơi đặt ngai vàng, biểu tượng tối cao của quyền lực. Mỗi sáng vua sẽ thiết triều ở đây. Bây giờ thì đi làm người ta hay gọi là daily meeting đó mọi người. Họp đứng hoàn toàn nha, không được ngồi, ai tới trễ hơn vua cũng không được luôn nha. Mọi người thấy đó là những cái hệ thống thoát nước. Đó, hệ thống thoát nước của Tử Cấm Thành đó. Đây là những cái lỗ để khi có mưa xuống á, nó sẽ đổ về những cái lỗ này. Xong rồi từ những cái lỗ này nó lại chảy ra những cái đầu con rồng ở bên đây nè. Nó chảy xuống và cứ thế theo từng bậc xuống dưới, lại tiếp tục xuống dưới và xuống dưới nữa. Đây chính là Bảo Hòa Điện. Nơi đây từng diễn ra nhiều sự kiện trọng đại trong lịch sử triều đại Minh và Thanh. Vào thời Minh, trước khi cử hành các nghi lễ triều đình, vua thường từ Điện Càng Thanh đi đến đây để thay y phục. Đầu thời Thanh, trước khi ba cung phía sau được trùng tu, vua Thuận Trị và vua Khang Hy từng cư ngụ tại đây. Thậm chí là hôn lễ của vua Thuận Trị cũng được tổ chức tại Điện Bảo Hòa. Hàng năm vào những dịp lễ Tết quan trọng như là đêm giao thừa, Tết Nguyên Tiêu, vua thường tổ chức yến tiệc long trọng và dành cho các chư hầu, vương công, quan lại cấp nhất phẩm, nhị phẩm tại Điện Bảo Hòa. Kể từ năm 1789, khoa thi đình, kỳ thi quan trọng nhất trong triều đại phong kiến Trung Hoa, cũng được tổ chức tại đây. Chúng ta đang tiến vào Càn Thanh Cung. Phía sau Càn Thanh Cung là Khôn Ninh Cung. Càn Thanh Cung và Khôn Ninh Cung là tẩm cung của hoàng đế và hoàng hậu về mặt ý nghĩa truyền thống. Càn và Khôn là hai quẻ trong chu dịch, đại diện cho trời và đất. Trong chương 3 của Đạo Đức Kinh có chép: thiên đắc nhất dĩ thanh, địa đắc nhất dĩ ninh, ghép lại thành Càn Thanh Khôn Ninh. Càn Thanh Cung là nơi làm việc và nghỉ ngơi của các hoàng đế, được trang trí uy nghiêm, thể hiện quyền lực tối cao. Bên cạnh đó, Khôn Ninh Cung là nơi ở của các hoàng hậu, mang vẻ mềm mại hơn và là địa điểm tổ chức các nghi lễ hoàng gia quan trọng. Hai cung này biểu trưng cho sự cân bằng âm dương, vừa quyền uy vừa tinh tế, đại diện cho triết lý phong thủy trong kiến trúc Tử Cấm Thành. Trời ơi, cuối cùng tôi cũng tìm được một góc để thảnh thơi, không phải chen ngồi nữa rồi. Bên kia là điện chính á, dòng người bên đó. Tôi đi qua bên hướng bên này một xíu, tại vì thấy ở trên map có cái bảo tàng gì ở bên này nè. Chắc là họ cũng trưng bày những cái cổ vật của hoàng cung thời xưa. Mọi người vào đây nhớ mang theo một chai nước và một thanh sô-cô-la để tiếp thêm năng lượng như mình nha. Vào đây rất là mệt luôn đó. Ngày nay thì một số nơi như là Phụng Tiền Điện
và một số điện khác đã chuyển thành khu trưng bày các bảo vật hoàng cung xưa. Ai mà thích bảo tàng thì vào đây tha hồ ngắm nghía các bảo vật luôn nha. Tử Cấm Thành còn đầy những câu chuyện bí ẩn. Người ta nói rằng nơi đây bị ám bởi những hồn ma từ các triều đại trước, và đã có lời đồn rằng ban đêm ở Tử Cấm Thành nên hạn chế đi lại ở đây. Nhưng bây giờ thì bạn yên tâm nha, vì ở đây có quy định rõ là bắt buộc tất cả các khách tham quan phải rời khỏi Tử Cấm Thành trước 5 giờ chiều rồi. Có rất nhiều giả thiết và đồn đoán về việc này. Chung quy thì người ta nói rằng có 4 lý do sau đây. Giả thiết đầu tiên á thì có người nói là âm khí ở đây quá nặng nề và có giai thoại bí ẩn. Tử Cấm Thành là nơi mà từng diễn ra nhiều bi kịch cung đấu với những tiếng nhạc kỳ lạ được cho là phát ra vào ban đêm. Giả thuyết thứ hai á thì sau 5 giờ chiều nơi này đóng cửa, không còn người canh, nội bất xuất ngoại bất nhập, chỉ có đàn chó canh gác suốt đêm mà thôi. Giả thuyết thứ ba thì vụ trộm năm 1959, lúc đó đã xảy ra một vụ trộm khi mà bảo vệ đi tuần và phát hiện ra nhiều bảo vật quý đã bị lấy trộm, nên cũng có thể vì vậy mà người ta muốn hạn chế và dễ quản lý cố cung vào ban đêm hơn là vậy. Còn cuối cùng á, đó là do bảo vệ di tích với diện tích khổng lồ và khu vực rất là nhiều khu vực bị xuống cấp nghiêm trọng mà chưa được tu sửa, nên là việc hạn chế giờ tham quan cũng giúp cho việc bảo vệ công trình cũng như là bảo vệ luôn cho cả các du khách được an toàn hơn. Đó là 4 giả thuyết được đặt ra. Còn bạn thì bạn sẽ nghiêng về giả thuyết nào hơn? Hãy bình luận bên dưới cho mình biết nha. Và bạn có biết là Tử Cấm Thành có tổng cộng 999 phòng. Tại sao lại có số lẻ như vậy? Theo quan niệm của vua chúa Trung Hoa xưa, chỉ có Ngọc Hoàng Đại Đế mới có thể sở hữu và sử dụng 10.000 gian phòng, tức là 1.000.000 gian phòng, con số chẳng tròn trịa. Hoàng đế Trung Quốc khi xưa thì tự xem mình là thiên tử, tức là con trời, nên tuyệt đối không thể sánh vai ngang hàng với Ngọc Hoàng Đại Đế được. Vì thế Tử Cấm Thành khi mà xây dựng đã hạn chế về số lượng gian phòng, lấy con số 999 làm tối đa. Thêm nữa thì người Trung Quốc quan niệm con số 9 là con số may mắn và tượng trưng cho hoàng đế, Cửu Ngũ Chí Tôn. Con số này thể hiện sự viên mãn, tròn đầy. Xây dựng Tử Cấm Thành 999 phòng là tượng trưng cho quyền lực tuyệt đối và sự vương giả của bậc đế vương. Vậy nên cũng chỉ có hoàng đế mới được sử dụng con số 9 quyền lực trong kiến trúc. Còn người thường tuyệt đối không được sử dụng con số này nha. Ai mà dám làm lúc đó là phạm tội khi quân đó nha. Những chiếc chum ở Tử Cấm Thành được làm từ thời nhà Thanh và giá 100 lượng vàng mỗi chiếc, mang dấu vết lịch sử đặc biệt. Đây, đi dài dài ở trong cố cung thì thấy những cái vạt này rất là nhiều. Đây là cung Cảnh Nhân, là trong Đông Lục cung của nội triều. Cung Cảnh Nhân được xây dựng vào năm Vĩnh Lạc thứ 18 của triều đại nhà Minh, tức là năm 1420. Trước đây được gọi là cung Trường An. Cung Cảnh Nhân từng là nơi ở của các phi tần trong triều đại nhà Minh, nhưng hiện tại đã được chuyển đổi thành một nơi để trưng bày các bảo vật xưa. Đây là Thần Vũ Môn, mà là cửa ra luôn ha. Thần Vũ Môn là cửa bắc của Tử Cấm Thành, thường được gọi là cửa trấn võ, nơi xưa kia hoàng đế dùng để xuất hành tế lễ. Ngay phía sau cửa này là đồi Cảnh Sơn, ngọn đồi nhân tạo được đắp từ đất đào khi mà xây dựng Tử Cấm Thành và Mương Kim Thủy. Đồi Cảnh Sơn không chỉ mang ý nghĩa phong thủy mà còn là nơi ngắm nhìn toàn cảnh Tử Cấm Thành đẹp nhất, đặc biệt là vào lúc hoàng hôn.
Thôi, như vậy là coi như kết thúc cái khám phá cố cung hay là gọi là Tử Cấm Thành ở Bắc Kinh. Ok, đi một lần cho biết. Bởi vì quá đông và muốn vào cũng phải đăng ký từ rất là sớm, bởi vì vé cũng sẽ hết rất là nhanh. Dân Trung Quốc đông, dân bản địa, người dân du lịch bản địa đã đông rồi, thêm du khách quốc tế nữa. Trời, chỗ nào cũng là người thôi. Ok, bây giờ mình đang bước ra nè. Rồi, bây giờ mình sẽ đón xe buýt đi thẳng qua bên Di Hòa Viên luôn. Dạo cả buổi ở Tử Cấm Thành rồi, bây giờ mình đi tiếp qua Di Hòa Viên, hay còn gọi là cung điện mùa hè nha. Một nơi được xem là chốn nghỉ mát, tránh cái nóng của các vị vua, hoàng hậu, thái hậu thời xưa đó. Cái cây kia lá vàng mà kìa, vàng nguyên cây luôn. Đẹp quá. Đây là cửa vào nha. Mình mua vé này ở trên app KK đây. Mình mua trực tiếp trên app luôn. Bây giờ dùng mã trên app để vào luôn nè. Di Hòa Viên là viên ngọc quý của kiến trúc cổ Trung Hoa, một công trình vừa mang vẻ đẹp thiên nhiên hùng vĩ, vừa thấm đậm dấu ấn lịch sử. Ngay khi bước vào cổng chính, bạn sẽ thấy trước mắt là đồi Vạn Thọ sừng sững. Trên đỉnh đồi là Phật Hương Cát, các tòa điện chính uy nghi được thiết kế như một biểu tượng cho sự trường thọ và thịnh vượng. Phật Hương Cát không chỉ nổi bật với lối kiến trúc đặc trưng mà còn được xây dựng trên trục phong thủy chính của Di Hòa Viên, tạo cảm giác cả không gian xung quanh đều xoay quanh tòa điện này. Phía dưới là hồ Cung Minh rộng lớn, soi bóng các tòa cung điện và tạo nên cảnh sắc vừa thơ vừa hùng vĩ. Một nơi đủ để khiến cho bạn cảm thấy như là bước chân vào một bức tranh thủy mặc sống động. Ok, để ráng bò lên trên tới đó nha, chứ cũng đuối quá rồi. Chỗ này chọn đi buổi chiều là hợp lý. Tại buổi sáng mình dành hết năng lượng ở bên cố cung quá trời người. Bây giờ đi buổi chiều ở đây nó vắng vẻ hơn, người thưa thớt hơn, mình lướt đi cũng thảnh thơi, đỡ mệt. Được vua Càn Long xây dựng vào năm 1750, Di Hòa Viên được thiết kế như một nơi để nhà vua và hoàng gia trốn khỏi cái nóng oi bức của kinh thành và tận hưởng không gian yên bình, thư thái giữa thiên nhiên. Lấy cảm hứng từ vẻ đẹp của Tây Hồ ở Hàng Châu, một trong những thắng cảnh nổi tiếng nhất của Trung Quốc, vua Càn Long đã cho đào hồ Cung Minh rộng lớn và xây dựng các công trình xung quanh để tái hiện khung cảnh thơ mộng ấy. Từ đồi Vạn Thọ với Phật Hương Cát uy nghi đến những hành lang dài bất tận, mỗi góc tại Di Hòa Viên đều được thiết kế tỉ mỉ để tạo nên một bức tranh phong cảnh sống động, vừa mang tính biểu tượng, vừa phục vụ cho nhu cầu thư giãn của hoàng gia. Trời, sao tự nhiên lên tới đây bắt tôi đi check-in vậy trời. Leo hóa trời bậc cầu thang làm tôi nhớ như đi Tây Ninh. Cứ tưởng là vô đây. Ôi, có tượng Phật đẹp quá. Ở đây thông nhiều làm nhớ tới Đà Lạt ghê. Cũng bậc thang rồi có hồ nước, không khí thì se se lạnh. Mình đang đi xuống lại cái hồ, không đi ra cái hồ, chắc là sẽ đi thuyền để vô bờ. Thôi cứ đi dạo đi, còn đỡ hơn là hồi sáng đi vô cố cung mà người quá trời người, khủng hoảng thiệt chứ. Cái đường nó dốc cái ghê, đi mà không dám đi nhanh luôn á. Nó làm đường dốc luôn á mọi người, chứ không phải là đường bằng nha. Sao làm cái đường bằng xong rồi nhiều bậc đi xuống đi. Trời ơi, cái đường lên ở bên này.
Thật ra thì nếu như bạn không muốn leo lên đồi Vạn Thọ và nhìn ngắm toàn cảnh từ trên cao như mình, thì bạn hoàn toàn có thể chọn cách đi dọc theo bờ hồ, ngắm hồ Cung Minh vào chiều tà này nha. Hoàn toàn không mất sức mà vẫn thưởng thức được vẻ đẹp tuyệt mỹ nơi đây luôn. Ngắm xong rồi thì mình sẽ đi bộ dần về hướng bến thuyền để lên thuyền và trở về đảo Nam Hồ, bước đi trên cây cầu Thập Thất cũng như là tận hưởng hoàng hôn trên cầu, sau đó trở lại về trung tâm. Đây cũng sẽ là một lịch trình vô cùng hợp lý và lý tưởng cho bạn tham khảo nha. Mình sẽ mua vé để đi qua cái đảo đi nha. Đi dạo trên cái đảo xong rồi đi vào trong sẽ hợp lý hơn. Ok, mình đi từ đây đi vào trong đảo là giá 40 tệ một người. Con tàu này sẽ đi ra cái đảo ngoài đó. Đó, mình đi một vòng cái đảo xong rồi mình lại đi bộ vô trong cái đảo, nối một cái cầu đi ra bờ đó mọi người. Rồi mọi người cũng đang dần dần đi bước lên. Khi đủ người thì chắc là tàu sẽ chạy. Tàu kia đang cập bến vào thì tàu này sẽ chạy liên tục luôn. Rất đẹp. Sáng nay là đi Cố Cung là coi như là lấy hết năng lượng của mình luôn rồi. Chiều nay thì lại đi Di Hòa Viên và bước lên không biết bao nhiêu là cái bậc thang, tưởng là được đi Tây Ninh tới nơi á. Đi Tây Ninh mà cái thời mà chưa có cáp treo á, bước bậc thang lên tới chùa xong rồi lại bước xuống. Tối nay đi ăn vịt quay, hy vọng lấp đầy cái bụng sẽ làm mình hạnh phúc trở lại. Lúc bước từ thuyền lên bờ thì bạn có thể chọn rẽ trái hay phải là điều dẫn đến cái cầu Thập Thất hết. Nhưng mình chọn rẽ trái. Một phần là vì muốn nhìn lại Phật Hương Cát và đội Vạn Thọ từ bên này đảo Nam Hồ. Một phần là đi từ hướng này thì một lát nữa khi mà đi đến chân cầu Thập Thất sẽ đón được trọn vẹn nắng chiều chiếu qua các nhịp cầu rất là đẹp. Còn đẹp như thế nào thì bạn xem tiếp để cùng mình đi đến đó nha. Bên kia kìa, núi chồng núi mấy tầng, đẹp quá. Không biết mà ở đây mọi người thấy không, chứ hồi nãy là mình đi từ ở ngoài cửa ở ngoài á, đi vô xong rồi leo rất là nhiều bậc cầu thang lên tới trên gần đỉnh luôn, xong rồi lại đi xuống vòng qua bên phía chỗ đi thuyền, cái bến thuyền đâu đó đó, rồi đi thuyền lại từ đó vào trong tới đây. Nói chung là tưởng ở đây là kiểu giống như ở Hắc Long Đàm ở Lệ Giang hồi năm ngoái mình đi á, thì trước khi đi thì cũng có research là thì nó sẽ có một cái hồ như vậy, tưởng là sẽ đi xung quanh cái hồ, nhưng không mọi người à, ở đó có rất nhiều bậc thang và mình sẽ đi lên những cái chánh điện ở trên đó đó. Ôi, đi tới cái cầu rồi nè. Bây giờ sẽ đi từ cái cầu này vào trong bên đó, rồi sẽ ra bên ngoài cổng để bắt xe buýt đi trở lại trung tâm. Cầu Thập Thất Khổng là điểm nhấn của Hồ Cung Minh. Khi hoàng hôn buông xuống, ánh sáng chiếu xuyên qua các vòm cầu tạo nên khung cảnh đẹp như tranh vẽ. Cầu Thập Thất Khổng ở Di Hòa Viên, Bắc Kinh có tên gọi này vì nó được thiết kế với 17 nhịp vòm, hay còn gọi là 17 khổng. Số 17 không phải là được lựa chọn một cách ngẫu nhiên, mà mang ý nghĩa về phong thủy và biểu tượng trong văn hóa Trung Hoa. Nhịp vòm ở giữa là lớn nhất, tượng trưng cho sự cân bằng và sự kết hợp kết nối giữa các yếu tố. Các nhịp vòm hai bên thu nhỏ dần,
tạo cảm giác cầu đang ôm lấy hồ Cung Minh, hòa hợp với khung cảnh xung quanh. Cây cầu này dài 150 m, bắc qua hồ Cung Minh để nối liền giữa đất liền và đảo Nam Hồ, và được xây dựng vào thời nhà Thanh dưới thời nhà vua Càn Long. Vào lúc hoàng hôn, ánh sáng xuyên qua các vòm cầu tạo nên một khung cảnh tuyệt đẹp như mọi người đang thấy, khiến cây cầu trở thành một trong những điểm nhấn nổi bật nhất của Di Hòa Viên. Mình đã lên lại cái cầu lúc nãy để đi ra nha. Cái cầu này nối liền giữa cái đảo bên trong, cái khu đất ở giữa hồ, cái đảo ở giữa hồ đi, và cái cầu này nối cái đảo đó với đất liền bên trong. Rời khỏi Di Hòa Viên với một chiều hoàng hôn thật lộng lẫy, mình lại tiếp tục đi xe bus đến chỗ ăn vịt quay đây. Đã đến quê hương của món vịt quay Bắc Kinh rồi thì làm sao mà bỏ qua được món này, đúng không? Ok, mình vào một quán vịt quay Bắc Kinh nha. Mình search đại ở trên Baidu và nó ra cái quán này có đánh giá cao nhất và giá hợp lý nhất. Đây, mình đặt 36 người và họ đưa vào một cái bàn tròn như vậy. Mình vào, mình nhận bàn trước. Bạn mình đang đi shopping rồi. Con vịt quay di chuyển là 228 tệ nha. 228 tệ thì chắc là xíu nữa cô khoảng 2 con hoặc 3 con gì đó tùy. Một con là chắc ăn khoảng 3 người. Vịt quay Bắc Kinh là món ăn đặc sản nổi tiếng mà ai đến đây cũng phải thử. Hãy xem vịt quay tại đây được chuẩn bị như thế nào nha. Vịt quay Bắc Kinh, món ăn không chỉ là tinh hoa ẩm thực mà còn là niềm tự hào văn hóa của người Trung Quốc. Ra đời từ triều đại nhà Nguyên, món ăn này ban đầu là món ăn cao lương mỹ vị dành cho hoàng cung. Ngày nay, vịt quay Bắc Kinh đã trở thành biểu tượng ẩm thực, thu hút thực khách từ khắp nơi trên thế giới. Điểm đặc biệt của món ăn này chính là lớp da giòn tan, bóng bẩy như hổ phách, được quay ở nhiệt độ hoàn hảo. Thịt bên trong mềm, ngọt, giữ nguyên hương vị tự nhiên nhờ phương pháp chế biến công phu. Một con vịt quay hoàn hảo thường đi kèm với bánh tráng mỏng, sốt đậm đà và những lát dưa leo, hành lá, thanh mát, tất cả hòa quyện, tạo nên một trải nghiệm vị giác khó quên. Đây là dĩa đầu tiên nửa con. Anh ơi, anh có massage. Xin mượn nhé. Đây là bánh tráng ăn cùng với vịt quay. Đây là gia vị chấm cùng. Cuốn và chấm cùng. Okay. Đây, tôi đã cuốn một cái bánh tráng và này là dâu nè mọi người. Đây, nguyên cục này là dâu nghiền ra, xong rồi dưa leo, tỏi phi. Hai cái này là tỏi băm nè. Cái này cũng không biết là gì nữa. Cái gì tao nói ngâm chua, cải ngâm chua cái gì nữa. Mình không ấn tượng như này. Tìm hầu lắm, xong rồi đây. Cái này là xương mà da hừa lúc nãy người ta xào ớt lên. Thì nếu mà tao ăn cay trước thì bụng là món xào với ớt. Lốp xe không cay thì làm cay. Mặc dù là xào xương với ớt nhưng mà Thật ra đi bộ về nhanh hơn á. Đi bộ về không phải đi vòng, tại vì xe ô tô phải đi. xe ô tô phải đi vòng, không đi được đường nhỏ. nói không là Dù có thưởng thức ở đâu, người ta luôn nói rằng vịt quay Bắc Kinh chỉ thật sự đỉnh cao khi ăn tại chính quê hương của nó. Và hôm nay, chúng ta không chỉ thưởng thức mà còn chứng kiến đầu bếp điêu luyện xẻ từng miếng vịt ngay trên bàn. Một màn trình diễn ẩm thực mãn nhãn không thể bỏ qua.
sáng hôm sau, cùng theo chân mình đi đến một trong những địa điểm không thể bỏ qua, còn được gọi là Bất Đáo Trường Thành phi hảo hán. Chưa đến Trường Thành chưa phải hảo hán. Đúng rồi đó, tới Bắc Kinh thì làm sao mà bỏ qua Vạn Lý Trường Thành được, đúng không? Giờ thì cùng mình dậy thật sớm đi tới đó nha. Đây, chào mọi người, một buổi sáng ở Bắc Kinh. Xa xa là sương còn tờ mờ ở phía xa luôn rồi. Mặc dù là hôm nay có nắng nha, mặt trời cũng lên cao, nhưng mà ở ngoài chỉ có 5 độ C, 10 độ C. Ở ngoài đang là 10 độ C. Trời ơi, mình thấy xa xa là sương mù dày đặc luôn à. Mình đang đi bộ ra chỗ hẹn để lên xe bus. Cái này là cái hình nhân, cái gì ta? Lá hơi hơi vàng nè. Đây mình đã đi tới chỗ đợi xe bus rồi này. Mình thấy rất là nhiều những cái xe bus đang đứng đậu ở đây, thì chắc là một trong những chuyến này sẽ đi tới Vạn Lý Trường Thành. Bên kia là phố đi bộ Tiền Môn. Để tối nay nếu có thời gian thì mình sẽ đi ra đây. Thấy cũng vui quá nè. Đi ra đây thì chắc mình sẽ mua vài món quà về. Wow, ở đây còn những cái xe tram kiểu cũ người ta trưng bày ở đây luôn nè. Chắc là để cho chụp hình. Xe này không chạy để dừng ngay tại đây luôn. Và nó kế bên cạnh xe bus. Rất nhiều người xếp hàng đi xe bus. Các bạn lưu ý, khi đến đây thì sẽ xếp hàng như thế này. Các xe bus đậu ở đây sẽ chạy đến mộ Điền Dục, tức là khu phía đông của Vạn Lý Trường Thành. Vé mình được một bạn local mua sẵn, nên mọi người có thể nhờ lễ tân hoặc là thử bằng cách tới mua trực tiếp tại đây. Hoặc bạn có thể bỏ qua nếu như bạn mua một cái tour đón trực tiếp trên cây đây hoặc cây lúc nha. Bọn mình đã có vé sẵn rồi, cho nên là vào xếp hàng trực tiếp để đi đến mộ Điền Dục luôn. Trên xe thì họ đã tiếp tục bán vé vào cửa và vé cáp treo cho mọi người. Khi ngồi trên xe thì giao tiếp sẽ có hơi khó khăn một chút, cho nên đoạn này mọi người chuẩn bị sẵn bằng văn bản tiếng Trung trên điện thoại nha. Như thế sẽ dễ dàng giao tiếp hơn. Rồi, bây giờ xếp hàng để đi lên xe buýt nhanh BRT. Bên kia có người đang quay phim kìa. Đó. Cuối cùng thì cũng đã lên được trên xe rồi. Người ta check rất kỹ vé luôn nha mọi người. Gì đây? Xia, bao nhiêu vậy? 17 tờ. Ok. Người ta check rất kỹ nha, rất kỹ vé. Tại vì cái vé của tụi mình là vé không phải nằm trên app mà là chụp hình qua. Xong rồi cái ông shop vé ông mới nói với một bà gần đó là check lại đi, gọi với tổng đài luôn, check lại coi số này đúng không, tụi nó có giả vé hay không. Và check ra thì đúng là vé của tụi mình là ok, 6 vé như vậy ok. Rồi mới cho lên xe. Và bây giờ tất cả mọi người đều an toàn ở trên xe rồi nè. Ok, thì mọi người chung vé có thể là lên xe buýt nhanh này là người ta bán vé tại đây luôn. 140 tại một người bạn, bao gồm vé và cả tiền cáp treo, khứ hồi lên xuống. Đường ra không lo chuyện. Đường xuống thì sẽ đi bằng bánh trượt, đúng giá nha, đúng giá. Và thanh toán bằng quay sim hoặc là Alipay, Có tiền mặt. hoặc là tiền mặt, cái đi được. Tiếng nữa mới tới. Tới nơi mình sẽ quay cho mọi người. Chúng tôi cuối cùng cũng đã tới rồi. Ngủ mấy chập. Ok, bây giờ là đi bộ lên khu cáp treo. Đi bộ lên cáp treo và đi qua khu đông nha. Tụi mình sẽ đi qua khu đông. Ở đây bắt đầu thấy nhiều lá vàng hơn ở trong thành phố rồi. Đây thật là nhiều lá vàng. Mình qua đây coi có trái gì hơn không. Đây chúng tôi có mọi người gọi thêm cái gì nữa không? Chúng ta là bài thôi. cơm, Thêm thịt không? Bữa cơm hôm nay rất nhiều rau. Đúng rồi, sườn nữa. Hả? Đúng rồi, thêm sườn. Bởi vì khi lên tới nơi á thì ở trên tường thành sẽ không có bán gì để mọi người ăn đâu nha. Nên tốt nhất mọi người hãy bỏ bụng thật no và ăn một vài món trái cây hoặc là snack để mang theo nè. Lên tới nơi mình có thể ăn để chống đói luôn. Sau khi mà ăn no rồi, bây giờ tụi tôi đi bộ, leo dốc bộ. Giờ nào đi ra đấy ăn no rồi leo dốc thì Ăn no rồi bây giờ leo dốc để đi được lên cáp treo. Mà không biết là còn bao lâu nữa mới tới cáp treo. Cái đường nó dài thăm thẳm thôi. Tốc độ chậm dần.
Chậm dần, chậm dần. Đây, chúng tôi đang ở trong một hàng chờ lên cáp treo. Hàng chờ lên cáp treo. Bây giờ xếp chắc cũng 20 phút rồi. Bây giờ tôi sẽ vào cổng nha. Em ơi, sợ thế. Ê, chuẩn bị rồi. Xuống lại rồi. Có cho thế mà. Thú vị quá. Trời ơi, lần đầu đi cái cáp treo như vậy luôn á trời. Cái gì kìa? Đầu tiên á. 乘坐索道安全须知。 Kè bán chùa kìa. Trời, điện thoại không dám bỏ vô túi quần luôn á, bỏ hết vô trong đây. Em phải bỏ ra đây. Ui cao thế. Sao độ cao anh ơi. Không rồi. Đã vậy còn đòi đi bên này chứ. Đây có đòi đâu. Ở đi bên kia mà. Không dám nhìn lại luôn á. Kinh vãi. Đây là cáp treo 2 người, ngồi cực kỳ thú vị và cũng hơi hú hồn nha. Nhìn xuống là thấy mấy cái cây nhỏ xíu mà hơi rợn luôn. Nhưng mà nhìn xa thì cảnh đẹp như tranh vẽ, gió mát lạnh, cảm giác như là đang bay giữa trời vậy. Ai sợ độ cao thì ráng can đảm một chút nha, cũng đáng để thử lắm. Mộ Điền Dục của Vạn Lý Trường Thành nằm ở phía đông bắc của Bắc Kinh, cách trung tâm thành phố khoảng 73 km. Đây là một trong những đoạn Vạn Lý Trường Thành được bảo tồn tốt nhất và nổi tiếng với cảnh quan thiên nhiên tươi đẹp bao quanh. Mộ Điền Dục nằm ở phía đông của đoạn Bát Đạt Lĩnh, một đoạn khác cũng rất phổ biến với khách du lịch. Tới rồi, ngắn nè. Ủa đâu? Trên cái cột trên kia tới rồi. Làm nhớ đi Tây Ninh ghê. Nhưng mà ở đây được cái là ngắm được lá vàng. Hồi hộp quá. Em bước qua bên kia. 两位看这里拍照来摄一下。 Đây đẹp không anh? Đẹp quá. Sao lại không rõ hình thành lắm nhỉ? Chắc phải qua đây rồi. นี่ก็ดูตามนี้ Đi, ไป đi, đi, đi. นี่เด็กก็เบิ้งตามนี่กำแพงไป Đi chuyển đi. นี่ก็เดินอ้อมนี่แล้วกำแพงมันจีบนี่ Này đây nắng mà. Leo nha, leo dốc nha. Xuống dốc. Trời ơi, dài thăm thẳm. Nếu mà mau thì thơm một. 你要玩马蜂小啊容易喎落去藍咯 Trời ơi. Rất là khó. Thì không ra được rồi. Trời ơi, trời ơi. Wow. đẹp quá mình đi quay đã Wow. Tôi đã tới Vạn Lý Trường Thành. Đây rồi, Vạn Lý Trường Thành, kỳ quan thế giới nằm trong danh sách là phải đến một lần trong đời nha. Công trình này dài hơn 21.000 km, xây dựng từ thời nhà Tần, tức là hơn 2.300 năm trước. Thử nghĩ nha, hồi đó không có máy móc gì mà người ta xây dựng được một cái công trình vĩ đại như thế này. Đúng là đỉnh cao của trí tuệ và sức lao động ha mọi người. Nghe nói nếu đi hết toàn bộ thì chắc là không biết tới bao giờ ta. Nên hôm nay mình chỉ trải nghiệm một góc nhỏ thôi nha, nhưng mà rất ấn tượng. Đứng ở đây vừa thấy hùng vĩ nè, vừa có cảm giác nhỏ bé giữa thiên nhiên bao la. Quá tuyệt vời để sống ảo đúng không mọi người?
Phần lớn trường thành mà chúng ta thấy ngày nay được xây dựng vào thời nhà Minh, tức là khoảng năm 1368 đến năm 1644, với mục đích là bảo vệ đất nước khỏi sự tấn công của quân Mông Cổ và các bộ lạc phương Bắc. Điều đáng kinh ngạc là tất cả các viên gạch, đá và đất nện được vận chuyển, lắp ráp hoàn toàn bằng tay. Công trình này không chỉ là biểu tượng của sự kiên trì mà còn thể hiện trí tuệ và kỹ thuật vượt thời đại của người xưa. Nơi mình đứng đây là mộ Điền Dục, nằm cách trung tâm Bắc Kinh khoảng 73 km. Đoạn Vạn Lý Trường Thành được bảo tồn tốt nhất chính là nằm ở đây. Điều khiến mộ Điền Dục trở nên đặc biệt là do quang cảnh xung quanh, tường thành uốn lượn qua những rặng núi trùng điệp, được bao phủ bởi cây xanh tươi tốt vào mùa hè và sắc lá đỏ rực vào mùa thu. Vào mùa đông thì nơi đây biến thành một bức tường trắng với tuyết đầy thơ mộng. Không giống như một số khu vực khác của Vạn Lý Trường Thành, mộ Điền Dục ít đông đúc hơn, rất lý tưởng cho những ai muốn tận hưởng không gian yên bình thư thái. Một phần cũng là do địa hình nơi đây cũng hơi khó để đi đó mọi người. Ok, bây giờ mình phải chụp một vài tấm hình thôi. Ở đây quá đẹp. Hay có cái chỗ này bạn này đang chụp hình nè. Cái chỗ này cũng ok. Bây giờ mình sẽ chụp hình. Mình đã tới được Vạn Lý Trường Thành, cái biển mà cái cục đá mà Bất Đáo Trường Thành, Bất Hảo Hán, hay là chưa tới Trường Thành là chưa phải Hảo Hán. Mình muốn quay mà Mình muốn trở thành Hảo Hán à? Hảo Hán đã tới đây rồi, Hảo Hán thấy mệt rồi, bây giờ Hảo Hán xuống lại thôi. Hảo Hán coi như vậy là xong rồi. Nhưng mà thật sự là ở đây quá rộng quá, nhìn trên hình thôi chưa đủ, phải tới tận nơi mới thấy là nó hoành tráng được như vậy. Tại sao từ ngàn xưa mà người ta xây được cái như vậy nữa. Và chúc mừng Hảo Hán hôm nay đi đã gặp được lá vàng. Yeah, lá vàng rất đẹp, quá đẹp, xuất sắc không? Đoạn tường thành ở mộ Điền Dục dài khoảng 5,4 km với tổng cộng 23 tháp canh nằm rải rác. Tháp canh được xây dựng rất là kiên cố, mỗi tháp có nhiệm vụ giám sát và truyền tín hiệu khi có nguy hiểm. Điểm đáng chú ý ở đây là hệ thống tường thành kép, một yếu tố hiếm thấy trên Vạn Lý Trường Thành. Đây là một chiến thuật phòng thủ đặc biệt, giúp tăng khả năng bảo vệ trước các cuộc tấn công mạnh mẽ từ kẻ địch. Các bậc thang tại đây khá dốc và hẹp, được thiết kế để làm giảm tốc độ di chuyển của quân thù khi mà xâm nhập. Mộ Điền Dục được xây chủ yếu bằng đá granite và gạch, giúp cho nó trở nên cứng cáp hơn so với các đoạn tường thành khác. Do nằm ở vị trí quan trọng, mộ Điền Dục từng được mệnh danh là thiên hạ vô song hùng quang, cửa thành hùng vĩ nhất thế gian. Khi đứng trên đỉnh tường thành của mộ Điền Dục, bạn sẽ cảm nhận được sự vĩ đại của lịch sử và vẻ đẹp tự nhiên hòa quyện hoàn hảo. Đây không chỉ là một chuyến đi để ngắm cảnh, mà còn là hành trình để tìm hiểu thêm về sự kỳ công của những con người cách chúng ta hàng ngàn năm. Đừng quên chuẩn bị máy ảnh, bởi từng góc nhỏ tại đây đều là một bức tranh sống động mà bạn sẽ muốn lưu giữ mãi mãi thôi. Du khách có thể đi cáp treo lên đỉnh tường thành, vừa tiết kiệm sức lực, vừa được ngắm toàn cảnh núi non hùng vĩ trên cao. Một điểm thú vị nữa là bạn có thể đi máng trượt xuống núi, mang lại một cảm giác phấn khích và độc đáo. Không phải là đoạn tường thành nào cũng có đâu nha. Dài trên những cái tháp canh thì sẽ có những cái căn phòng như thế này cho các tướng quân lính để nghỉ ngơi, hoặc là ở những cái tháp canh khác thì còn có cả đình miếu nữa. Đúng rồi. Jason và đội ngũ tác nghiệp chuyên nghiệp. Trong lúc đợi những người bạn của tôi chụp hình cho xong thì tôi sẽ ăn một quả táo. Hồi nãy cái táo này tôi mua ở dưới cổng vào á, của cái bác đó, chắc là bác tự trồng. Táo ngọt nha.
ở cái này chỗ này gọi là pháo đài, một cái pháo đài. Mọi người thấy không? Rồi lại ngồi đi ra anh ơi. Công nghiệp, chụp bài công nghiệp nào. Tôi tên đèn tên người ta. Tên người ta đâu? Đó người ta biết tên đó. Cái này có một chỗ để ký tên. Đây cái gạch mà. Này, Lolo. Đúng không? Đâu còn chỗ để ký, nó phải ký đè lên người ta luôn. Phải đâu? Rồi mày, thì tới đây. Anh nói là đủ đấy. Ở đây sao vậy? Jason TV here. Ok. Đã tới Vạn Lý Trường Thành nha. Nhỏ quá không? Lúc lên thì đi cáp treo, lúc xuống thì chơi cảm giác mạnh với trò máng trượt này mọi người, thú vị lắm nha. Đây, một trải nghiệm không thể bỏ qua, máng trượt khi xuống núi. Ai nghĩ chinh phục Vạn Lý Trường Thành chỉ có đi bộ thì là nhầm nha. Còn có cách này vừa nhanh vừa vui nữa. Kiểu trượt này giống như là đường ray nhưng mà tự điều chỉnh được tốc độ. Vừa kịp để ngắm cảnh, vừa thấy cực kỳ phấn khích. Đi một lần lại muốn đi thêm lần nữa luôn. Bây giờ đang đi xếp hàng để đi máng trượt xuống lại. Phải đi xếp hàng. Tên đây, Vạn Lý Trường Thành. Một người một xe. Một người một xe. Đấy. Rồi, tới nhóm chúng tôi rồi. Miễn đi trước. Rồi, bây giờ sẽ tới lành. Và tới tôi đây. Ok. Test của là rồi. Chưa rõ. Nhảy lên luôn. 你看这这就走，不用瞅了，这是多少？这是他说。 Wow, trượt máng trượt ở Vạn Lý Trường Thành quá. Không lẹ được. Anh lên. Anh đừng ngốc. Anh đi chậm. Anh thả nó bạn ơi. Đi lên nhanh lên. Trời ơi, cảnh đẹp quá. Cảnh đẹp quá. Khoai đen. Nè, luôn luôn. Đâu đâu. Không phải giả bài không bên hai không được mà. Nó làm hắn thả vô hậu khói mình. Nó lầu năng nó luôn. Nè nè. Hào na mà đã. Giờ chúng tôi quay lại bến xe bus. Giờ thì cùng mình đi đến Vương Phủ Tỉnh, cùng ăn tối và đi dạo tham quan ở đây một chút nha. Đây bây giờ chúng tôi đang kích hoạt. Được rồi. Được chưa? Đang kích hoạt Alipay vậy mở những chiếc xe đạp để đi. Và bây giờ chúng tôi sẽ đạp xe ra tiệm ăn. Ok, dẫn đường đi. Lần đầu đạp xe thông qua Alipay ở Trung Quốc. Ôi, đằng trước có cái tháp gì đẹp quá mọi người. Vui quá, vui quá. Đạp được khoảng một xíu nữa thôi, chắc cỡ 500m nữa là tới rồi. Mình định lần đầu đạp xe ở Trung Quốc. Mình định đạp ở bên Tô Châu rồi nhưng mà phải qua tận Bắc Kinh. Tới những ngày cuối cùng ở đây mình mới được đạp xe. Ok, chúng tôi đã tìm được quán. Tên quán này nha, Gia Nhân cái gì đó, đọc được 2 chữ. Mình sẽ để địa chỉ quán, hình quán ở đây. Mọi người chỉ tìm cái tên quán bằng tiếng Trung ở trên app Baidu là nó sẽ ra.
Mày à, ôi xin mày có anh. Đây, quán này quá trời giải thưởng. BRTV rất nhiều những giải thưởng. Hình như có những người nổi tiếng cũng ra rồi. Kìa, có ai kìa. Ui, số địa phương. Hy vọng là sẽ ngon. Đây là menu của quán nè. Em cũng vậy. Đó. Để em xem menu đây. Em nghĩ phần này to Nè, gì vậy? coi đi. Đấy là món ăn kèm. Translate. Ok, món ăn của mình đã ra rồi. Đây là cơm, thịt kho và trứng, dưa leo. Cái này chắc là đồ chua nè. Canh. Một phần như vậy, một set như vậy hồi nãy là 38 tệ. Nóng nguội ăn. Thế nào? Nguội ăn. À, Nó là hơi mỡ mỡ. hơi mỡ hả? Không quá mặn. Ui, cái nước canh này ngon quá. Xét mình ăn thì cũng khá là vừa bụng cho một bữa tối của Bắc Kinh. Cho nên là bạn tới đây thì có thể tham khảo set này nha. Cái dưa leo này nó lại chua. Mà cái chén cho kèm thì nó lại không chua. Cái này là kiểu đậu tây xào. là biết anh em là thằng bé giá không đủ. Mọi người thử xét cái set này. Rất là hợp ý khách hàng là. Dĩ nhiên rồi, đã ăn thì phải có uống. Bây giờ mình cùng ghé qua Chagi để làm một ly trà nóng cho một bữa tối lành lạnh tại Bắc Kinh nha. Để xem mình đã uống gì tại đây. Cái này hả? Bán gì vậy? Michelin. Để sẵn cái la xếp hàng luôn mà không ai xếp nè. Mì với 4 năm liên tiếp đặt Michelin. Ồ, rất là nhiều KOL tới ăn. Em không có thói quen mấy đồ lưu niệm. Đúng rồi, dân làm content nó khác. Ô, hay vậy? Wow. 38 tệ. Cái này là magnet hả? Hay là móc chìa khóa? Chắc magnet quá. Ok, anh sẽ mua. Có rổ không? Rổ không? Gậy như ý. Hả? Cái kẹp. Cái kẹp hình dễ thương quá. Cái kẹp hình kẹo hồ lô. Có gì vui không? Không. Có mấy cái kẹp này cho con nít được nè. Không hay. Không, nhưng ý là nó cứ không hẳn. Nó không hẳn mềm min, nó phải nằm giữa màu này và màu này nó mới đúng là min. Nơi tụi mình đang đứng là giữa con phố Vương Phủ Tỉnh ở Bắc Kinh. Nhìn chung thì giá ở đây mình thấy cũng khá là cao so với những con phố khác ở Tô Châu đó nha mọi người. Cho nên là tới đây mình cũng nên cân nhắc cái việc mua những món quà lưu niệm tại đây. Nấu chút hả? Cho hay anh tại tốn tiền nữa cho coi nè. Cái này là gì đây? Bài hả?
Ôi. Nhưng mà anh không thể xách về được. Nó nhiều, nó bự quá. Bữa nào cho em bé thôi. Mình mua 1-2 cái kẹp tóc cho con nít và một cái magnet gắn tủ lạnh mà hết gần 100, nãy giờ quên 140 tệ. Mình đi vào một cửa hàng tôm trắng xanh, không biết bán gì mà toàn bộ đều là trắng xanh. Ê, ở đây chắc có thể có màu xanh pin đó. Được nè, mua cái túi đi. Coi mini show ở Bắc Kinh có cái gì khác mini show ở Việt Nam không nha? Kem Tây nè. Ê, ở đây dưỡng mà nó có nhiều mùi khác lạ quá nè. Thử đi em. Nhìn chung là ở cái phố này đồ hơi đắt nha mọi người. So với Tô Châu là chắc gấp đôi á, mọi thứ luôn. Cho nên thôi mình sẽ hạn chế, mình không mua gì nhiều ở đây. 1-2 cái lưu niệm là đủ rồi. Tại vì anh có sở thích là hồi năm ngoái đi Lệ Giang anh quên mua magnet á. Đúng rồi, cứ mỗi nơi anh đi là sẽ có một cái mắt. Ok, mình quyết định mình mua một hộp này. Nửa ký của nó là 128 tệ. Đây nha mọi người, 128 tệ là khoảng 400 ngàn tiền mình. Ê, người ta làm bánh bao nè. Các cô này đang làm bánh bao. Xong bên kia cô kia thì đang nhân thịt vào. Thứ Trung Quốc rồi mọi người ơi. Sao cô kia vừa làm mà vừa nhai nhái gì vậy? Nhai thử miếng thịt. Ui, sao lấy ra? Mắc rồi. Có chưa bắt có Ngô Mai Vương kìa. Ngô Mai Vương, Bà La Sát. Đây là cửa hàng tuổi thơ nha mọi người. Tất cả những cái đồ vật tuổi thơ ngày xưa là ở đây có hết. Tất cả những đồ vật tuổi thơ đó. Có bánh đậu xanh nữa. Bánh đậu xanh Kim Tường. Của nước mình mà. Bánh đậu xanh Kim Tường nha mọi người. Tất cả những món tuổi thơ. Nhưng mà đắt hơn gấp đôi. Tuổi thơ này mắc quá. Cuisine. Thôi nhạc này đi mua bánh bao. Mấy con rồng này là in 3D nè mọi người.
in bằng chất liệu ga thành nhựa và họ ứng dụng thành đồ chơi thành con rồng. Phố này cũng vui, làm nhớ Lệ Giang. Buổi tối đi dạo ở đây đúng là lý tưởng. Vừa có thể ăn uống, vừa có thể mua sắm bánh kẹo và lưu niệm, quần áo thời trang luôn. Chỉ có điều hơi đau túi tiền tí thôi nha. Dạo xong hết con phố thì cũng gần trễ rồi, nên mình sẽ quay trở về lại khách sạn của mình, kết thúc một ngày dài từ sáng ở Vạn Lý Trường Thành đến giờ luôn. Sáng hôm sau, lại đi đến một trong những nơi được xem là có vị thế đắc địa nhất ở Bắc Kinh, nằm ngay long mạch của Trung Hoa, và khi các vị vua khám xét thì khối tài sản ở đây bằng 15 năm quốc khố của Đại Thanh, đó chính là cung Vương Phủ, hay còn được biết đến với tên Phủ Hòa Thân. Chào mọi người ha. Mình đang trên đường từ khách sạn để đi ra ngoài cung Vương Phủ, và đây là mình tận dụng buổi sáng cuối cùng có thể đi chơi được ở Bắc Kinh. Sáng mai là dậy thật sớm để đi ra sân bay và trở về Việt Nam rồi, cho nên là mình sẽ tận dụng hết ngày hôm nay để đi chơi. Bây giờ sẽ đi ra trạm Chai Sủi Khô. Ok, đây là trạm tàu nè mọi người. Đây, trạm mình đang đứng đây. Và xung quanh Bắc Kinh bây giờ hình như là sương nó hơi tờ mờ, không biết lên hình có thấy rõ không, chứ nhìn những cái tòa nhà này là sương nó hơi mờ. Rồi bây giờ mình đi xuống trạm tàu bắt 2 lai tàu để đi đến cung Vương Phủ. Mình hoàn toàn search đường trên Baidu luôn nha. Nên mọi người, mình đã đi tới được trạm Cha Hải, cửa ra A2 nha. Mọi người đi ra cửa A2 sẽ đến được cung Vương Phủ. Đây, hay là cửa ra A2 của Sư Cha Hải. Bây giờ mình sẽ đi bộ qua, ôi, xung quanh toàn là sương mờ luôn. Này, dài dài bên đường có rất nhiều quán ăn và xe đạp. Chắc ở đây sẽ rất là rộng, cho nên mọi người thì sẽ in lót những cái xe đạp. Mình nghĩ chắc mình cũng sẽ đạp xe để dạo mới hết được cái chỗ này, thì chỗ này nó quá rộng. Thôi mình cứ đi ngẫu nhiên vậy, chứ ở đây mình cũng không biết ăn gì. Trên đường đi đến cung Vương Phủ thì để mình bắt đầu giới thiệu một chút về nơi này nha. Một tòa cung Vương Phủ nửa triều đại nhà Thanh là câu nói được nhắc đến nhiều nhất khi miêu tả về sự xa hoa của Phủ Hòa Thân. Nơi ở của Hòa Thân được xây dựng vào năm 1777, hiện có tên là Bảo tàng cung Vương Phủ, rộng khoảng 60.000 m², như một thế giới thu nhỏ với núi giả, hồ nước, sân khấu xem kịch. Một nửa diện tích phủ được dùng để xây dựng làm tiểu cảnh, sân vườn. Cổng chính có 2 con sư tử đá bảo vệ. Đây là dinh thự lớn nhất của nhà Thanh, không tính nơi vua ở. Trời, mình đi mãi mới tìm thấy được cái cổng vào mọi người. Bên đây có cái gì hấp dẫn quá, mình mua cái rồi mình vào nha. Mình mới mua một cái bánh bao 10 tệ, có một cái thôi. Nước bắp xay ra. Bánh bao chỗ này thấy hấp dẫn quá. Chưa cơ y cơ. Bây giờ mình sẽ tiến vào. Mình thấy cái cửa vào rồi. Vé thì mình đã mua sẵn ở trên Klook rồi. Để xem giá vé hồi trước mình mua ở Klook là bao nhiêu. Vé này hồi trước mình mua là 222.000. Đi một lúc lâu sâu vô trong thì mới thấy được cửa vào nha. Đó, bây giờ mình sẽ đi qua cửa đó, kiểm tra an ninh và soát vé. Mang cái mã, trời ơi, mang cái mã Klook qua đây họ không chấp nhận. Họ bảo phải qua cái quầy này, dùng passport rồi đổi qua một cái vé cứng thì mới vào được. Mình thấy mua trên trip.com thì vẫn là tiện lợi nhất.
Rồi coi như xếp hàng lại từ đầu. Phải có cái vé cứng này nha mọi người. Ở phía sau là nó sẽ có một cái mã QR để mình vào cái cửa sắp vé đó. Cuối cùng cũng được vào rồi. Bây giờ mình sẽ tiến 100 xem có gì nha. Năm Gia Khánh thứ tư, tức 1799, Hòa Thân bị vua xử tội, tịch thu dinh thự. Lúc khám xét tài sản thì trong phủ Hòa Thân có 800 triệu lạng bạc. Tổng gia sản của ông nhiều bằng 15 năm quốc khố Đại Thanh. Sau đó, phủ thuộc về nhiều quý tộc khác như là Khánh Hy thân vương Vĩnh Lân, em của vua Gia Khánh, và Cung Trung thân vương Dịch Hân, em của vua Hàm Phong. Nhờ sự ưu ái của vua Càn Long, Hòa Thân đã tích lũy một khối tài sản khổng lồ và biệt phủ này chính là biểu tượng cho sự giàu có của ông. Được biết, cung vương phủ này mất 5 năm xây dựng và đồng thời khiến hơn 200 hộ dân khi đó phải di dời. Nó được bao quanh bởi Thẩm Sát Hải, Hậu Hải, Bắc Hải, được đánh giá là đất vàng của Tử Cấm Thành. Hòa Thân cũng đã thiết kế các dòng nước bao quanh biệt phủ, khắp mọi nơi đều thấy nước, ngụ ý thể hiện quan niệm tích thủy tụ tài. Cung vương phủ được chia thành 2 phần, phủ đệ và hoa viên. Điện chính là Ngân An Điện, nơi Hòa Thân làm việc và tiếp khách. Ngồi đây. Khi đến đây tham quan thì bạn cũng nên chuẩn bị cho mình một vài món ăn nhẹ để có thể là vừa tham quan vừa ngồi nghỉ chân để ăn như mình nha. Bởi vì ở đây rất là rộng và bạn có thể mất cả buổi để tham quan ở đây luôn đó. Ở bên trong cũng sẽ có những cái phủ như vậy để trưng bày những cái vật phẩm giá trị, những báu vật ngày xưa ở những cái căn phòng được biến thành bảo tàng như thế này. Ngoài ra, Hòa Thân cũng xây dựng một tòa lầu lớn, sơn son trên núi nhân tạo để ngắm trăng, ngâm thơ. Đồng thời tạo một hồ nước trong dinh thự và nước trong hồ được dẫn trực tiếp từ hồ Ngọc Tuyền. Trong cung vương phủ có 2 khu vực thể hiện rõ nhất sự giàu có của Hòa Thân. Đầu tiên là hậu trảo lâu, dãy nhà chứa kho báu của viên quan nhà Thanh. Toàn bộ tòa nhà dài hơn 160 m, tương truyền có hơn 100 phòng, mỗi phòng đều có các tầng lửng cùng 44 cửa sổ bằng gấm có họa tiết khác nhau, giúp Hòa Thân xác định được kho báu được cất giấu trong từng phòng là gì. Ví dụ, cửa sổ hình thoi sẽ là nơi chứa 10 viên ngọc trai, còn cửa sổ hình 2 con cá, cái khánh và con dơi sẽ là nơi chứa các thỏi vàng. Được biết, căn biệt phủ cũng cất giữ bức thư pháp Ngũ Phúc Hợp Nhất nổi tiếng của vua Khang Hy. Theo sử sách chép lại, khi kiểm tra nhà Hòa Thân, người ta phát hiện rằng tổng tài sản của vị quan lúc bấy giờ tương đương ngân khố của nhà Thanh tích góp trong 15 năm. Hiện tại cung vương phủ đã trở thành danh lam thắng cảnh cấp 5A, đồng thời là di tích văn hóa trọng điểm cấp quốc gia của Trung Quốc. Đi ra đi xuống dưới hậu viên có vẻ thoáng đãng hơn. Ở đây đang lấy hình những cái dấu mộc nữa ta. Cái dấu mộc. Mình vào trong xe xem thử rồi. Cửa hàng có gì?
Mình đi ra ngoài hậu viên phía sau đi dạo một vòng cái hồ. Đi vào coi cái cửa hàng lưu niệm ở trong đây nha, nên có gì trong này. Mình ok, và mình đã mua một cái magnet chữ Phúc gắn tủ lạnh mọi người. Một cái magnet chữ Phúc để gọi là lấy vía của cái cung Vương Phủ này ha. Một vị vương thời Càn Long rất giàu có, giàu hơn cả vua Càn Long nữa. Không chỉ có các kiến trúc đặc biệt có thể đem ra so sánh với cố cung Tử Cấm Thành, trong phủ Hòa Thân còn có vô số vật trấn trạch ở mọi ngóc ngách. Tiêu biểu nhất là 999 hình con dơi mang ý nghĩa tốt lành, phú quý được trang trí dọc theo hành lang và cả tay cầm trên các cánh cửa của biệt phủ. Trong tiếng Trung Quốc, dơi đọc là biên phủ, âm sau có chữ Phúc, tức là 999 con dơi này kết hợp cùng với bia đá chữ Phúc do đích thân Khang Hy ngự bút đã tạo thành Vạn Phúc. Vì ở thời xưa chỉ có hoàng đế mới được sử dụng chữ vạn, nên Hòa Thân đã nghĩ ra cách sắp đặt này để không ai phát hiện ra ngụ ý của mình. Ngoài ra, Hòa Thân còn xây dựng 2 ngọn núi nhân tạo tương truyền. Trong mỗi lòng ngọn núi ông đặt tay một vật trấn trạch, đó là một con tỳ hưu lớn bằng ngọc phỉ thúy xanh rất quý hiếm. Trong đó thì chính vua Càn Long cũng chỉ có con tỳ hưu nhỏ hơn bằng bạch ngọc. Vật trấn trạch thứ hai là chữ Phúc do Khang Hy viết tặng bà nội nhân dịp thượng thọ, sau đó thì về tay Hòa Thân. Bia chữ Phúc này được Hòa Thân cho tạc vào một khối đá trong lòng núi nhân tạo, giống hình con rồng. Vị trí rồng nằm đúng ngay long mạch của Bắc Kinh, và tấm bia có chữ Phúc được Hòa Thân đặt vào đúng huyệt rồng. Do vậy khi mà vua Gia Khánh lên ngôi, Hòa Thân bị phế truất. Dù nhiều lần mong muốn dời tấm bia này về cung, nhưng lo ngại là động vào long mạch khiến cho nền móng nhà Thanh lung lay, nên cuối cùng chữ Phúc vẫn còn được nằm nguyên ở chỗ cũ. Mọi người vẫn có thể vào đây để tham quan và sờ vào chữ Phúc luôn. Giờ chữ Phúc này bao hàm 5 chữ từ là Tử, Tài, Đa, Điền, Thọ. Khi ghép vào được các chữ như là Đa Tử, Đa Tài, Đa Điền, Đa Thọ, Đa Phúc, tức là nhiều con cái, nhiều tài lộc, nhiều đất đai, nhiều tuổi thọ và nhiều phước lành. Nên rất nhiều người Trung Quốc khi đến cung Vương Phủ đều muốn xoa tay vào chữ Phúc để lấy may. Vì vua Khang Hy rất ít khi viết chữ khắc bia, do vậy chữ Phúc này vô cùng quý giá ở Trung Quốc. Nó được mệnh danh là thiên hạ đệ nhất phúc, mà nhiều người vẫn quen gọi là chữ Phúc Khang Hy. Đến nay, tấm bia này đã trở thành di tích văn hóa cấp quốc gia của Trung Quốc. Cung Vương Phủ ngày nay đã khác xưa rất nhiều, nhưng vẫn giữ được nét tinh túy của văn hóa Trung Hoa thời nhà Thanh. Nơi đây vẫn là công trình nổi tiếng với sự xa hoa lộng lẫy, kiến trúc xây dựng độc đáo và đặc biệt là có nhiều không gian vui chơi chụp ảnh, mang đến cảm giác thích thú và thoải mái. Đặc biệt, bạn sẽ có cơ hội khám phá đời sống của vị tham quan Hòa Thân, biết thêm kiến thức về một giai đoạn lịch sử thời nhà Thanh của Trung Hoa. Đây là dòng người đang xếp hàng để được vào sờ vào chữ Phúc do chính tay vua Khang Hy ngự bút nè mọi người.
Rồi xếp một hàng dài vào hang Mỹ Vân hả? Nghi Vân, hang Nghi Vân. Không biết ở trong có gì, nhưng mà thôi mình không thể tốn thêm thời gian được nữa. Thôi bây giờ mình sẽ đi chợ ra nha. Đi chợ ra, tìm cổng ra cũng sẽ là một khó khăn đây, tại vì chỗ này nó quá rộng lớn đi. Bây giờ cùng mình đi đến chùa Lạc Ma, hay còn gọi là Ung Hòa Cung nha. Ở đây cũng có những câu chuyện khá là thú vị để kể cho mọi người nghe đó. Ok mọi người ơi, mình đã vừa tới một cái trạm xe bus đây đó, và bản đầu chỉ mình phải pass đúng cái tên nha, pass đúng cái tên tiếng Trung vào trong bản đồ thì nó mới chỉ đúng nơi được. Còn cái mình dẫn hồi nãy mình sơ ý chọn dẫn bản đồ từ cái lúc qua thì nó đưa tới một cái địa chỉ rất là tầm bậy, rất là tào lao, cho nên là bây giờ mình phải search lại, mình tìm lại tên tiếng Trung của chùa Lạc Ma là gì. Đây, Ung Hòa Cung, thì mình copy cái tên đó đưa vào bản đồ thì nó chỉ ra bên đây khoảng 500m, 900m, đi bộ 15 phút thôi. Mình sẽ đi bộ luôn. Rồi đường phố Bắc Kinh đang kiểu như là sương mù dày đặc luôn á mọi người. Nhìn trên camera sẽ không thấy rõ, nhưng mà kiểu như ở bên đây nhìn qua bên kia đường là sương nó cứ mờ mờ. Đây cuối cùng mình cũng tới được cổng vào. Và cái xe buýt số 13 này nha mọi người, nó có đi ngang cái chùa Lạc Ma này nè. Ok, bây giờ mình chắc có thể là sẽ phải đổi vé qua vé cứng để xem họ có yêu cầu vé cứng không. Ok, mình có cái mã trên cái lúc này thì mình vô luôn trực tiếp nha. Mình vô trực tiếp luôn, không cần phải đổi vé giấy. Mình tưởng là giống như bên cái cung hồi nãy. Mọi người thấy cái chữ chia mảnh này nè là cổng vào. Rồi vào đây ha. Rất dễ dàng luôn, chỉ đó tiếp một cái là vô được rồi. Rồi bây giờ mình bắt đầu vào đây tham quan ha. Mọi chuyện có vẻ thuận lợi hơn ở bên cái cung Vương Phủ. Ở đây rất lớn mọi người, rất lớn. Đi giữa một hàng cây ngân hạnh hai bên, mà lá vẫn chưa vàng hết hoàn toàn. Có một cái chuông rất to. Ở đây người ta đốt nhang thắp hương rất nhiều, ai cũng cầm ít nhất là 3 cây. Mình tiến sâu vào bên trong đây nữa xem có gì bên trong nha. Trời, giống như là mùng 1 Tết mình đi chùa với mọi người. Quá trời người luôn.
sẽ vào bên trong đây xem có gì nha. Ung Hòa Cung, chốn linh thiêng giữa lòng Bắc Kinh, tọa lạc tại quận Đông Thành, Bắc Kinh. Ung Hòa Cung hay còn gọi là chùa Lạc Ma là một công trình kiến trúc đặc sắc, mang đậm dấu ấn lịch sử và văn hóa. Ban đầu, nơi đây là dinh thự của vị hoàng tử thứ hai Triệu Thanh. Khi lên ngôi, ông chuyển vào hoàng cung, để lại một nửa Ung Hòa Cung làm hành cung, phần còn lại dành tặng cho các lạc ma của hoàng giáo. Đây cũng chính là nơi hoàng đế Càn Long, một trong những vị vua tài giỏi nhất lịch sử Trung Hoa, chào đời. Năm 1744, Càn Long quyết định cải tạo Ung Hòa Cung thành một ngôi chùa hoàng gia, nâng địa vị của chùa lên tầm cao quý bậc nhất trong lịch sử Trung Hoa. Một kiến trúc nguy nga, tinh xảo, dù nhìn từ bất kỳ góc độ nào, du khách cũng có thể cảm nhận được vẻ đẹp bề thế và trang nghiêm của Ung Hòa Cung. Công trình được xây dựng theo lối kiến trúc đối xứng, với trục chính cao dần về phía cuối, nơi tọa lạc của Vạn Phúc Cát, tòa điện nguy nga nhất. Chủ đạo trong thiết kế là màu đỏ, tượng trưng cho hoàng quyền, kết hợp với những mái lầu dát vàng rực rỡ, một chân của kiến trúc cung đình Trung Hoa. Hồi nãy đi vào trong chánh điện ở bên đây nè, mọi người xếp hàng một bên cửa và được thầy cho những cái trái lọc cúng đây nè. Thầy sẽ cho ngẫu nhiên thôi, có người được cái táo, có người được trái chuối, cô này được trái chuối nè, mình được trái táo. Trái táo rất to luôn. Mình sẽ kiếm chỗ này nó để mình ngồi mình ăn. Bây giờ mình đi lại tiếp một vòng nữa, chắc là còn cái điện này là điện cuối à. Ở bên trong thì mình không có được quay, tại vì quy định của những chùa mật tông là vậy rồi. Mình chỉ được quay ở ngoài khuôn viên thôi. Đây, để quay cho mọi người một vòng cái khuôn viên nha. Bảo vật vô giá, tượng Phật gỗ trầm hương. Một trong những điểm nhấn quan trọng nhất tại Ung Hòa Cung là tượng Phật Di Lạc, cao sừng sững trong Vạn Phúc Cát. Tượng được tạc từ một thân gỗ trầm hương trắng nguyên khối, chạm khắc tỉ mỉ đến từng chi tiết, toát lên vẻ thanh thoát từ bi. Điều đặc biệt là bức tượng cao đến giếng trời, khoác lên mình tấm áo làm từ 1.100 mét lụa vàng, càng tôn thêm sự trang nghiêm và kỳ vĩ. Trên tay người cầm hai nhành sen nở, biểu tượng cho sự thanh cao và che chở muôn dân. Bên trong cái điện này là một cái tượng Phật của mật tông rất lớn, rất to luôn. Mình nghĩ chắc cũng khoảng 10 mét á. Đây, cao lên tới nóc luôn, rất cao. Và cái không khí thì dĩ nhiên là trong cái chùa, những cái chùa mật tông thì bên trong điện nó sẽ không bao giờ sáng sủa, sẽ là hơi tối tối một xíu và không thể quay phim được trong đó, người ta không cho quay, cho nên là mình chỉ có thể diễn tả được bằng lời thôi. Khu vực hậu điện và giá trị tâm linh. Phía sau hậu điện Pháp Luân, du khách sẽ bắt gặp 500 tượng La Hán, cao 4 m, dài 3 m. Tương tự như là quần thể tượng ở chùa Bái Đính Việt Nam. Theo truyền thuyết, những ai thành tâm khấn vái trước những bức tượng này sẽ được che chở và gặp nhiều điều lành. Kể từ năm 1981, Ung Hòa Cung chính thức mở cửa đón khách tham quan. Ngày nay, nơi đây không chỉ là trung tâm Phật giáo Tây Tạng quan trọng, mà còn là bảo tàng nghệ thuật, lưu giữ và truyền bá những giá trị văn hóa tâm linh quý báu. Nếu bạn muốn tìm hiểu về lịch sử Trung Quốc và chiêm ngưỡng một kiệt tác kiến trúc hoàng gia, Ung Hòa Cung chắc chắn là điểm đến không thể bỏ qua. Hãy lên kế hoạch khám phá công trình lịch sử độc đáo này nha. Đây là trái táo mình vừa mới thỉnh được. Cắn một miếng thôi nha. Táo ngon ngọt nha, rất ngon. Ăn gần hết trái táo nè. Mọi người biết không, hồi năm ngoái đi Vân Nam ăn trái táo ở Vân Nam quá ngon, và mình vẫn chưa tìm được một cái trái táo nào ở Việt Nam ngon giống vậy. Và thế là mình quyết tâm lần này ở mọi tỉnh mình đi, mình sẽ ăn một trái táo một lần. Trái bơm nè. Và ở Thượng Hải cũng đã ăn rồi và dở, không ngon. Ở Tô Châu cũng đã ăn thử rồi, cũng không ngon. Lên Bắc Kinh thì nói chung ăn cũng được, ngon. Tại vì cái này là lộc chùa, không dám chê đâu, ăn ngon.
Tối đó cùng mình đi dạo ở trung tâm thương mại và Walmart, một siêu thị nội địa Trung gần nhà với các đồ ăn vặt hấp dẫn. Mình quyết định ghé vào đây để mua về quà vặt cho mọi người nè. Ok mọi người ơi, tôi không tìm thấy được cái food court nào, cái quán Tịnh Tiền, nhưng mà ở trong đây thấy một cái food court và có cái món này cũng hấp dẫn. Mình đặt thử được rồi. Đây cho mọi người coi cái tập ở đây nha, rất là bự luôn. Đó. Và đây là món của tôi gọi đây nè. Mình có mì, bò, khoai tây và trứng, có bắp cải nữa. Ok, giờ bắt đầu ăn nha. Cái giá là 48. Cái sốt của tương khoai tây là kiểu sốt chua ngọt ngon này. Bò thì hơi dai, mì không ngon, mì là hết rồi. Bò này là rất là dai. Trong là phần này ăn hơi to, phần này quá to luôn. Mình thấy một cái tiệm trà sữa, để coi bán gì. 25 tệ thì chơi. Cái món này là 22 tệ. Mình mua là nước dừa matcha. Nước dừa ở dưới và matcha ở trên. Hình như món này ở Việt Nam cũng có rồi. Đây, nước cốt dừa matcha nha mọi người, chứ không phải là nước dừa matcha luôn. Cầm cái ly này xong rồi uống đi dạo một vòng là được á. Đi tìm coi có gì vui để mua không. Còn không thì thôi đi về, đi vô siêu thị gần nhà. Ok mọi người, bây giờ mình đã vào trong siêu thị là Walmart nha. Ở đây nó tên là Newmart, nhưng mà nói chung là search Walmart thì nó ra chỗ này. Ok, mình sẽ đi một vòng tìm coi có cái gì lạ lạ đặc trưng Trung Quốc không, mình sẽ mua về làm quà thôi. Chứ đợt này mình cũng không mua gì nhiều, vì rút kinh nghiệm từ đợt lần trước á, mua rất là nhiều lãng phí xong rồi về cũng không có dùng nữa. Ok, mình đi siêu thị một vòng nha. Nếu như đến Bắc Kinh mà bạn không biết mua gì để làm quà thì mình có một lời khuyên, đó là bạn vào Walmart giống mình nha. Ở trong đây đồ khá nhiều nhưng mà giá cũng khá là hợp lý nè. Đây rồi, quầy ăn vặt. Mình sẽ mua mớ đồ ăn vặt về. Cái này 12 tệ. 12 tệ là khoảng 40.000. Ok. Táo và hạt ốc chó. Ok. Bịch này có giá là 43 tệ. Trái thanh trà. Cái này là gì ta? Thịt kho hả? 29 tệ là khoảng 25.000 một thanh này. Hơi cao, hơi mắc. Hạt nha. Hạt hướng dương. Hạt hướng dương mà họ chế biến cái kiểu gì nữa. Bên đây là khoai tây ống nè, mà có cái vị rất là mới. Ở Walmart thì như bao siêu thị khác sẽ chủ yếu là các loại snack ăn nhẹ, cũng như là các loại hạt và các loại bánh trái rất là đặc trưng của Trung Quốc luôn. Rất là nhiều vị lạ, thì mọi người có thể lựa chọn những cái vị lạ để mang về làm quà nha. Ok, bây giờ mình đi ra tính tiền nha. Mua quá trời mua mà chỉ có 114 tệ thôi. 114 tệ tính ra là khoảng cỡ 380, gần 400.000 tiền Việt. Hy vọng là sẽ nhét hết được trong hành lý của mình. Ok, hoàn thành.
Bây giờ đi bộ trở về hoặc đạp xe đạp trở về. Cái đường vào siêu thị nè, không nhìn là không biết luôn á. Có 500 mét à, 500-600 mét, xách đống đồ về. Cái siêu thị mình vừa mới ghé nè, Mart. Nhưng bên cạnh này có chữ là New Mart. Đó, bên trong cái cửa vào siêu thị là nó vậy đó. Rồi đường phố Bắc Kinh. Buổi tối cuối cùng tại Bắc Kinh. Ôi, từ sáng tới chiều là nó cứ sương mù mờ khắp nơi vậy mọi người. Có thể là lên camera, lên hình thì nó sẽ rõ và mọi người sẽ không thấy được cái lớp sương đâu, nhưng mà kiểu như là bên đây đường mình đứng nhìn qua bên kia đường thì kiểu cũng thấy là sương mờ một tí á. Hành trình Bắc Kinh đã kết thúc, nhưng sau đó vẫn là một hành trình chóng vánh, ngắn ngủi tại Thâm Quyến đây. Tập chi tiết về hành trình này đã có trên kênh Jason TV của mình nha, bạn có thể vào xem chi tiết hơn. Sáng hôm sau mình dậy thật sớm để di chuyển ra sân bay Đại Hưng. Đây là sân bay hiện đại nhất thế giới, vô cùng xịn sò với các thiết bị tối tân hiện đại, cũng như thiết kế hình con sao biển đầy ấn tượng luôn nè. Hello mọi người, bây giờ thì là ngày cuối cùng ở Bắc Kinh và đang di chuyển ra sân bay ha. Đang thuê lại hành lý để kéo đi ra ngoài trạm tàu điện, sau đó sẽ chuyển thêm 2 lai tàu, chính xác là 3 lai tàu để đi ra sân bay Đại Hưng. Đây nha mọi người, đây là cái máy để mua vé đi ra sân bay Đại Hưng. Ở đây có English là tiếng Anh nè. Mình chọn ra sân bay Đại Hưng Taxing Airport và giá là 35 tệ một người. Thì số lượng 1 thì mình nhấn 1. Đó, next thì ở đây có những cái hình thức như sau. Có chấp nhận Master và Visa nè, Alipay, WeChat nè. Đó, hoặc là bằng cash cũng được. Mọi người sẽ chọn một trong những hình thức này. Thì khi hoàn tất thanh toán xong thì vé sẽ rớt xuống đây nè. Đây là cái vé và mình sẽ dùng vé này để đi ra sân bay. Ok, bây giờ mình sẽ di chuyển ra sân bay nha. Đây, cái nhà ga để nối chuyến ra sân bay Đại Hưng rất lớn luôn nha mọi người. Đây, mình đã lên được tàu rồi, tàu đã bắt đầu chạy nha. Một quả rất xa và chỉ dùng có đúng 2 trạm, một trạm giữa và một trạm ra sân bay Đại Hưng. Tàu chạy có 10 phút là tới sân bay rồi nè, khoảng 10 phút thôi. Giờ đang chuẩn bị vào trong nhà ga sân bay. Đây mọi người, đây là sân bay Đại Hưng nha. Mình đã lên tới lầu 4 rồi. Lầu 4 sẽ là ga xuất cảnh cho quốc tế. Ở dưới mấy lầu ở dưới là ga nội địa. Ở trên cùng ở tầng 4 là ga xuất cảnh cho quốc tế. Và quầy làm thủ tục của mình sẽ là quầy A và B, lúc ở bên kia. Ok, bây giờ mình đang đi qua. Ok, mình đang làm thủ tục xếp hàng và tới sớm cho nên cũng không phải xếp hàng nhiều. Mọi người nhìn cái hàng này cũng ít lắm. 8 giờ rưỡi thôi, làm xong thì cũng thảnh thơi đi vào, cho nên là cũng không mất nhiều thời gian. Mình làm ở quầy B24 through checking. Đó, thủ tục làm rất là nhanh luôn. Mình đã có vé rồi. Một vòng cái sân bay. Mình đang trên đường tới đây, International Departures. Đó, đi ra xuất cảnh nước ngoài. Trời, ghê cho mọi người. Cái máy này á, nó quét mặt người xong rồi nó sẽ ra được cái thông tin chuyến bay luôn. Nhưng mà tại vì chuyến bay của tôi quá sớm cho nên là chưa có thông tin. Đó, một xíu nữa, không biết ở dưới có máy không. Nếu mà có thì một xíu nữa tôi xuống dưới tôi lại scan một lần nữa để tìm cái thông tin chuyến bay của tôi. Trời ơi, Trung Quốc thật là dã man. Hồi nãy đi qua cửa an ninh quét hành lý á, trời ơi làm thấy ghê lắm nha. Họ lục soát, họ scan người, scan từng chút một, họ lấy cái máy scan rồi khắp người. Xong rồi cái hành lý á có pin của camera nè, xong rồi máy chụp hình rồi này kia nhiều lắm, pin dự phòng nữa, cái họ kêu lấy ra, xong rồi lại scan một lần nữa,
Ok rồi thì họ mới cho mình đi qua. Trời ơi, nói chung là làm ghê quá. Bay cái này là bay nội địa thôi ấy nha. Rồi bây giờ chắc là tìm một cái chỗ nào đó ăn uống một xíu. Đây sân bay Đại Hưng nha mọi người. Cái kiến trúc này là kiểu như là con sao biển á. Nhìn từ bên trên thì sẽ có hình của con sao biển. Còn bên dưới thì có rất là nhiều terminal. Bắc Kinh hiện có 2 sân bay quốc tế là sân bay thủ đô Bắc Kinh và sân bay Đại Hưng Bắc Kinh, được hoàn thành vào năm 2019. Sân bay Đại Hưng giúp giảm tải cho sân bay thủ đô với dự kiến đón khoảng 170 triệu hành khách và 4 triệu tấn hàng hóa mỗi năm từ 2025. Chính phủ kỳ vọng Đại Hưng sẽ mở rộng mạng lưới du lịch, giao thương quốc tế và mang lại lợi nhuận lớn cho Trung Quốc với diện tích khoảng 1,4 triệu mét vuông. Đây là sân bay lớn nhất nước này và sở hữu nhiều công nghệ hiện đại như robot phục vụ, định vị hành lý, nhận diện khuôn mặt, bãi đậu xe thông minh. Đặc biệt, hành khách quên giấy tờ vẫn có thể lên máy bay nhờ công nghệ quét khuôn mặt. Năm 2020, sân bay Đại Hưng được Hội đồng Sân bay Quốc tế trao giải sân bay tốt nhất về các biện pháp vệ sinh tại châu Á-Thái Bình Dương nhờ thiết kế hiện đại và thân thiện với môi trường. Như mọi người có thể thấy thì với thiết kế như này, gần giống như là hình con sao biển, thì sau khi hoàn tất các thủ tục an ninh xong, bạn bước vào sảnh chính cũng chính là nơi bạn đứng giữa trung tâm con sao biển đó. Cho nên là từ đây, cho dù bạn đi đến bất kỳ cửa nào cũng sẽ rất là dễ dàng và nhanh chóng, không mất nhiều thời gian. Thiết kế này cực kỳ thông minh mà tiện lợi đúng không mọi người? Chỗ ăn không biết nằm ở đâu ta. Tôi tới đây mà còn thấy bóp mát nữa kìa. Ok, vô ăn KFC đi, khỏi phải suy nghĩ nhiều. Mình sẽ ăn KFC. Đây là một phần của mình đây. Một lon Pepsi, một cái hamburger kiểu Trung á, nó hơi nhỏ mà chắc mình nghĩ là ăn là vừa no đó, một lát còn đi ăn vặt ở trong đây nữa. Đây Pepsi mình xin thêm một cái ly có đá ở bên trong. Rồi bây giờ thử nha, thử cắn một miếng nha. Ok bây giờ thử nha, cởi áo ra đã. Trong cái áo khoác này mình mặc 3 lớp áo, mà ở bên trong cái áo khoác nó lại còn có cái miếng giữ nhiệt nữa mọi người. Ôi, cái bánh siêu nhỏ luôn. Ăn lóc dạ cũng được. Hàng kia nó rẻ là phải rồi. Mình thấy ở đối diện KFC có một cái máy bán hàng tự động bóp mát luôn nè, để đi qua tham khảo xem thử nha. Xem thôi chứ mình cũng không có mua. Cái này nó đang rất là hot ở Việt Nam thì mình qua mình xem coi giá như thế nào, bao nhiêu. Này có những con như thế này. Nói chung không hiểu gì hết. Ôi trời, 69 tệ là rẻ nhất. Là 70 đi ha, là khoảng một con như vậy là khoảng 250. Cái con ở trên đây 200 tệ nè. Con này là 99 là coi như 100 đi ha, là khoảng 300 mấy nè. Ôi trời, con này 69 tệ. Chắc là nhỏ xíu quá. Ui, mình cảm giác như là mình mà ở đây thì một phút nào là mình sẽ tốn tiền phút đó. Bên đây có há cảo, dim sum, trời bên đây hấp dẫn nè. Dạo một vòng để cho mọi người xem cái khung cảnh sân bay đây luôn nha. Món lẩu à, hấp dẫn chưa? Ở trên có bò, ở dưới có mực và tuột. Giá cũng ok nha mọi người. 12 cái há cảo 32 tệ, đây là 35 tệ, 36 tệ, 12 cái nè, 12 chữ nè. Nguyên một phần lẩu hả? Nguyên cái phần lẩu cho một người ăn là 21 tệ. Giá cũng ok nha. Bên đây còn rẻ hơn cái KFC hồi nãy nữa. Để mình đi thêm một vòng coi có gì để mua nha.
Đây nha, mình sẽ cho mọi người xem công nghệ tối tân của Trung Quốc là như thế nào. Nó sẽ scan cái mặt của mình và tự nhận diện ra chuyến bay luôn nè. Ủa, sao tìm ra? Ủa? Rồi nó không nhận diện ra được mặt mình rồi. Mặt của mình chắc là cũng đại trà quá hay sao không nhận diện ra được. Sữa dâu 18 tệ. Đây mọi người, cuối cùng mình đã mua một cái kiểu như sưng tố dâu á mọi người, nhưng mà nó hơi chua chua và nó bỏ sữa chua hoàn toàn luôn. Vừa làm mình đi qua khỏi cổng boarding gate, bây giờ đang boarding lên trên máy bay nha. Một trong những vị khách đầu tiên, tại vì tới đợi quá sớm. Một vòng sân bay Đại Hương này mọi người, rất nhiều máy bay của China Southern Airlines. Bây giờ mình sẽ ngồi 3 tiếng đồng hồ để đi tới Thẩm Quyến. Sau đó ngồi ở đó đợi 7 tiếng, rồi lại tiếp tục bay 3 tiếng nữa về Sài Gòn. Ok, bây giờ mình đang bước lên trên máy bay đây. Ok, đây là món ăn ở trên máy bay. Cá nè, bì và cá. Đây là như là rau câu, trái cây, cà chua mà hợp tính là trái cây nữa, với sữa chua, cái gì đã gặp với sữa chua và một hộp sữa chua nữa. Đây là món ăn phục vụ trên máy bay. Xong mình bay một mạch hơn 2 tiếng đến Thâm Quyến, sau đó dừng ở đây 7 tiếng đồng hồ, nên mình tranh thủ đi ra ngoài dạo một chút để ngắm đường phố Thâm Quyến luôn đây. Cuối cùng thì mình trở lại sân bay Bảo An và lên máy bay, bay về lại Việt Nam thôi. Hẹn gặp mọi người ở hành trình tiếp theo nha. Chào tạm biệt.